cho cái cuốn sách của tôi. The book is being Cái done cuốn sách the đã imaging, and the video was done by me and my những cái tư liệu ở trong cuốn sách đó nephew được who is into computers. Anyhow, xử lý bởi so cháu we của talked tôi, about immediate chuyên implant gia về máy placement, tính. Thì bây giờ mình nói and về the way that they do thì trong immediate văn implant hóa placement is thì of course different dĩ from nhiên what you are doing mình biết on là nó field. sẽ khác với những cái quy trình I thường cannot được làm ở nhà. Tôi I cannot think about doing an không implant thể nghĩ về cái chuyện đặt implant mà không ghép mô liên kết được. Ghép mô liên kết đó là cái tạo nên cái sự khác biệt. And thanks God that I saw it when I started as a young dentist. Tạ ơn trời là cái việc So we tôi talk ghép mô liên about kết the tôi đã benefits, thực hiện từ the khi mà tôi failures, còn nhà sĩ and the trẻ đấy. consequences, Rồi sau đó mình sẽ nói về the những cái protocols we use today, thất bại và cái hệ quả what you can do mình có thể làm được gì on simple trong class những 1 type cái 1 ca socket. mà khuyết hỏng socket. We talk about Loại 1, diagnosis loại and 2, những cái treatment đơn because giản. as you will see, not all my immediate implant placements are done the same way. Mọi người sẽ thấy là những And cái we ca show mà you tôi thực our hiện latest không phải ca nào nó cũng sẽ classification giống nhau đâu. to see what we do Và well. sau đó thì mình sẽ đưa ra một cái phân loại Maybe I have mới to start để tools mà and doesn't mình have biết any ở từng local trường hợp role mình play, sẽ nên làm như thế nào. and I have to decide which is the components I'm gonna use prosthetically, Những what cái is ca mà today ví dụ những cái ca to phẫu thuật như là nó improve không the còn sinh mặt situation. ngoài hay là những cái thành So phần của we'll discuss that. mình sẽ thực hiện như thế nào, We'll lựa talk chọn ra about làm sao. infected sites and immediate. Mình cũng sẽ bàn về những cái ca I'll mà give you đã some bị hints nhiễm about trùng, posterior, how có nhiễm trùng tại chỗ và làm sao the có thể đặt important tức is thì cho những cái trường hợp đó. and then take home message, okay? Một số mình sẽ bàn một chút về implant đằng sau và tóm So tắt. either delayed or immediate, for me the most important is to graft on the crest. Hiện bây giờ dù cho có The đặt big thất thi problem hay là trì hoãn đi nữa of thì đối delayed với tôi implant cái placement quan is trọng the nhất implant vẫn is là not there, ghép mô the liên kết healing ở cái abutment. vùng mào xương ổ. That's why this healing abutment Và khi mà tôi ghép was cái miếng mô created liên by kết, Nobel khi mà mình làm 4 delay years thì Nobel. đây là một cái lý do tại sao mà tôi phát Idea triển cái ý But tưởng what it does làm is cái sleep abutment. this healing abutment can improve Vì the cái healing abutment proximal nó soft có tissue thể giúp of cải the thiện flap được and cái it's việc easier xử lý to have vạt a và tăng primary sinh cho collagen phần mô and mềm improve ở papilla. cái nướu. The wider the healing abutment, the more Cái phần nền difficult này mà surgery. cái vạt của mình mà mình lật nó càng rộng And what I thì xử want lý is sẽ to nó have càng my khó. tissue on the Thì crest. cái mục tiêu của mình là làm sao mình có thể ghép được chính xác ngay cái miếng mô liên kết đó, ngay cái đỉnh mào xương. Which is 90% of the dentist you see on internet. Instagram. 99% they graft locally. Thì mọi người có thể thấy là hầu hết 99% bác sĩ đều ghép cái This miếng mô liên kết tissue ở is mặt ngoài. mid-facial. So Cho nên là the idea here is to have cái a ý tưởng ở đây đó crest là no matter làm sao mình how có much thể I cố push định with my được cái professional, mảnh the ghép tissue will của stay mình nó there. nằm ở cái đỉnh mào xương ổ This và is dù healing cho mình có làm cái abutment phẫu that thuật only tạm hay là gắn helps cái healing abutment vào the như thế nào surgeon, đi nữa thì nó not cũng the phải response. được ổn định ở Also ngay you vùng mào xương in the ổ. after. Đây là một cái yếu tố rất là quan trọng cho bác sĩ phục hình. We treat it prosthetically, but if you have something to Nếu learn như mà or mọi something người to remember có about phải this lecture, nhớ cái gì is quan that trọng you nhất have trong cái bài to tuần hôm nay grab đó là mình phải đặt crest được up. cái mảnh ghép ở đỉnh mào xương ổ. This is the most Đây là important cái điều quan trọng nhất. issue of this course. This book is already Cái 10 sách đó years của tôi old. nó đã 10 năm tuổi rồi. Okay, so this is nothing new. Cho nên là nó cũng chẳng phải điều gì quá And mới mẻ đâu. I'll show you that for me, Thì the tôi cho mọi người graft thấy là quality cái chất lượng của cái mảnh ghép and đó, position và cái vị plays trí the crucial role của cái for mảnh ghép long nó term đóng cái vai trò results. rất là quan trọng cho cái sự thành công về lâu dài. The thicker, the denser the soft Cái miếng mô liên kết tissue, nó this càng tissue dày, is tailored nó to càng the size. lớn So thì you have three ways mình sẽ có những cái cách to khác nhau tailor it. để mà xử lý. Please notice that Mọi người hãy chú ý we are là going to introduce the soft tissue. khi mà mình nói We về are mô going mềm to modify the mình prosthetics. sẽ phải dùng And cái we're going to phải modify phải to a phải điều certain chỉnh degree the socket cái to phẫu thuật. allow Và the khi new mình thực hiện extra phẫu thuật tissue thì to mình do phải just có a cách điều khiển horizontal cái phần mô minimum mềm crest ghép là như of thế the nào crest so the để tissue mà can nó be được vững ổn ở ngay cái đỉnh mào xương ổ. Thì horizontally the new tissue that is coming. ở đây mình lật cái vạt những cái So we go vạt rất là nhỏ through để all mà the giúp cái miếng details ghép của mình nó nằm được đúng cái vị trí và cái sự tăng sinh sau này nó cũng nằm ở đúng cái vị trí mình mong muốn.
But what is important Cái điều quan trọng is đó là you can use it, mình có you thể can keep it in dùng cái miếng any molycat này biologic bước vào bất kỳ agent những cái like amelogenic vật liệu sinh học nào or như HA, là hyaluronic amlogen, acid, hyaluronic and acid. then you can go Tùy. screw-retaine, Rồi you sau can đó go mình có cement thể retaine. mình bắt vít. Doing something that is cement retaine is easier because you can control in a better way the position of your soft Khi tissue. mà bắt vít, And this khi is mà thực hiện crucial, một for hình xi măng example, bắt vít when you á, have an thì adjacent mình implant. sẽ To have dễ a điều computer. khiển được cái phần mô And mềm there are hơn. many Và khi ways mà of thực hiện being bằng cách able này thì to cái gai nướu hai bên nó what I sẽ không want bị is to tổn place thương. my abutment, which is a Ở đây replica of the tôi đặt cái diameter of the abutment, tooth that was nó there. copy cái kích And thước the của idea chân is răng that thật the soft tissue has và to be điều chỉnh một maintained. chút. So we'll go into more details, but soft tissue Mình makes sẽ the đi difference. vào chi Not tiết on bone, về cái việc làm sao có thể quản lý mô mềm được. Thì tôi the tập trung more vào mô tissue I mềm have, hơn the là better I xương. can hide my Mô mềm prosthesis. mà nó càng dày á, thì And tôi có thể I would làm like mô to mềm share nó with càng đẹp you hơn. my problems, which Và đây là những are cái adjacent vấn đề teeth. mà tôi hay gặp nè, đó là những cái răng bên So cạnh. listen to this. Mọi người chú ý I lắng nghe have nè. written a book on single tooth implants. Tôi đã thực hiện cái I don't know today if single tooth implant is the best treatment alternative. tôi không biết là hiện bây giờ đặt implant đơn lẻ nó còn có phải là một cái điều trị phù hợp nữa hay không. Why? Tại sao vậy? It's because Bởi teeth vì dislike mình biết it. là Teeth move răng của mình nó di chuyển all their life. và nó di chuyển trong suốt So cuộc I'd đời like của to mình share nhất. in a few minutes Cho nên là how vài I phút sell tới single tooth implants. tôi sẽ Sometimes it's much better to do a 3-unit giới thiệu bridge, cho mọi người biết là sẽ có những cái trường hợp mà mình làm một cái cầu răng ba đường thủy thì and nó you tốt will see hơn là why. làm implant nè. Mọi người sẽ hiểu được cái ý tưởng là tại sao. So this is about a few years down the road. Ở đây là một cái ca mà tôi đã theo dõi vài Soft năm tissue rồi. volume Thể tích của mô mềm is perfect. nó rất là hoàn hảo. Of course, you have to remember that everybody that is in this side of the room Mình phải nhớ shows là his best. I have also shit at home. những cái mà tôi So don't show cho mọi worry, người thấy ở đây I'm những cái with you. vấn đề I'm như là always tôi showing gặp you những my cái ca best. thất bại ở phòng khám của tôi là Sorry. mình luôn cố gắng làm tốt nhất có thể. This is an iPhone video 5 years down the road. Đây là It's cái now clip tôi about quay sau khi mà theo dõi 9 bệnh years nhân case. 5 năm. You can see that the Có thể lateral thấy has đó là extruded. cái răng 22 nó đã trồi hơn rồi. But I would like to show you problems. Và cái vấn đề đó là tại sao Immediate implant placement khi mà mình đặt implant is thì not planned. You fail. If you fail to plan, thì mình cần phải lên kế hoạch trước. you fail. Nếu như mà mình không thể lên kế hoạch thì mình sẽ điều trị thất bại. I'm sick of fixing recessions from implants. Thì ở đây mình có những cái vị trí nó bị tụt nướu và thậm chí là những vị trí tụt nướu ở quanh implant nữa. Mọi người có thể thấy ví dụ ở đây răng 12 nó đã được Too much đặt manipulation. tức thì nhưng mà cái hướng nó lại đưa ra ngoài quá, nghiêng The ngoài quá và dentist dẫn tới never tụt mô compensate mềm. for Và nha sĩ trước người ta đã soft tissue. không bao giờ bù trừ cái sự tụt nướu đó bằng được cả mà chỉ bằng một bên thôi, và nó dẫn tới cái việc là cái imaging profile của khung hình, cái dạng xuyên níu thì nó She lồi ra was ngoài quá unhappy with the và result. bệnh nhân không có hài lòng với And kết one quả điều trị visit này. here was Thì a cái tunnel. cách điều trị của mình đó là lập một cái vạt đường hầm. Totally against the Zucchelli technique. I think there is only one Zucchelli in the world. I think implants should be tunneled. The more you open a flap on top of a single implant that Người has ta been nghĩ already chắc placed, là chỉ có trên thế giới chỉ you có can Zucchelli mới have nghĩ cái việc many là more mình lập problems. một cái vạt So trên these khung hình quanh cases implant thôi. are always tunneled. Chứ còn ở những My cái God. trường hợp mà tôi điều trị mô mềm cho Why is that? implant thì tôi luôn luôn lập những cái vạt đường hầm On a thôi. tooth, you have a dentogingival complex, and the most important, you have a sharpy fibers which Ở are cái khoảng sinh học attached mình to có the những tooth. cái sợi sắp bay nó đi You have 10 nối types từ cái chân of răng tới cái mô different mềm sharpy bên ngoài. fibers. On an implant, you have the same. Ở They trên are implant totally thì nó parallel. cũng sẽ So tương you tự như lose vậy height. nhưng mà nó không
có những time cái you sợi place sợi nó đi implants, you will be nối và losing trực in tiếp a vào bề mặt certain way implant, và là chỉ là your những cái height. sợi nó đi And then the vòng quanh biggest chu vi thôi. problem on implant dentistry is that the tissue around the implants become what? Mucosa. Và đó là cái lý do mà tại sao You see your implants không có 20 gọng years ràng down the road, nước quanh you implant, blow, gọi là niêm mạc quanh implant. and the tissue Bởi goes. vì ví dụ ở những cái vùng niêm mạc quanh implant đó mình thổi hơi The vào tissue thì transforms. cái phần mô mềm đó nó di chuyển luôn, Okay? nó không có thực sự bám And vào the cái more bề you mặt chất graft, răng như là the trước. more you will see that the best insurance in the world is to graft with connective tissue. Và mọi người biết là nếu như mọi người thực hiện ghép mô mềm càng nhiều á, thì So, cái cách an toàn nhất this đó là tissue mọi người graft, ghép I never cut the papillas. Và khi mà ghép mô mềm tôi I không bao always giờ elevate the tôi papillas. cắt Sorry. cái thực hiện cái đường rạch qua cái nữa cả, tôi luôn luôn bảo tồn. Sorry. I cut the papillas, I elevate the papillas. Ở đây I tôi never cut my papillas. bóc tách I can cut this papilla, I can cut cái this gai papilla nướu, thì ở những cái vị trí gai nướu mà không có but I có will never nằm ở cut ngay the cái vùng papilla mình cần điều trị á, thì mình có thể cắt được, nhưng mà không bao giờ tôi cắt cái gai nướu ở vùng mình điều trị. has to be elevated. Mình cần phải Never cut it. mình chỉ bóc tách thôi thôi, chứ The mình more you cut the không có papilla, cắt. Mình cắt you will càng never nhiều get it qua back. gai nướu á, thì mình sẽ không bao giờ mình tái sinh được gai nướu cả. Okay? So the more you tunnel, the more chances you have Cho nên là nếu to như get mình this càng circle lập result. đường hầm nhiều And tomorrow morning, thì mình sẽ we'll càng look tái at sinh these được gai nướu cases, nhiều. we'll look at mini Những cái surgeries, ca, đặc biệt là and những we'll cái show ca mà you sáng why it's khởi, mọi possible. người nếu mà có đến tham dự thì sẽ thấy. This is the same case. Đây là một cái ca Only same implant, 2 rounds of connective tissue graft, and some orthodontics. cũng là một cái biến chứng vậy đó, nhưng mà mình ghép This is the same ghép tooth. 2 lần. This is a bullet. Đây là cũng là một This cái is răng, a cái răng 5 1, 2 đó, và đây là mm một by cái 16 implant có cái đường kính 5 mm huge implant. rất là lớn. And what we did is I will show you. Cái cách mà mình điều what trị we cho cái ca này did, đó là This is the same implant. mình giữ lại cái These implant đó. dontics, all the teeth are splinted. Mọi người để ý là những cái răng còn lại nó đều được nẹp với nhau So they are not as moving. để mà giảm But thiểu basically cái the essence, khả năng nó di the chuyển. one that makes the difference Và is the cái yếu tố donor tạo nên side. cái sự khác biệt đó chính là cái vị trí I know cho many mô đường kết. periodontists in the world Tôi biết that rất là take nhiều bác the sĩ dạy tissue, chung the same tissue for the same procedure in and out. thực hiện I will show you that here in một the cách lý afternoon. mô. We select the donor side Và buổi based chiều ngày hôm on nay the á, thì technique tôi we sẽ are hướng going dẫn to mọi người use. làm sao có thể lựa chọn And for me, the cái porosity vùng and reservoir cho part phù is hợp specific cái for thuật implants phù hợp or cho khu vực. optics. Why? Because this tissue has a different Và theo tôi thì synthetic expression, cái which tend to phần mô grow. liên kết của luật cũng là phù hợp show cho you người some ghép, đặc biệt là cases ghép of để mà tạo excessive cái growth. nhịp cầu, tại vì nó có cái khả How năng many sinh. of those I have seen it? Not many, especially more in women than in men. Thì thực ra là lời cũ thì tôi biết là không phải là ai cũng có, nhưng mà This is important to know. quan trọng là What mình is phải the có best hiểu biết tissue? về nó. Cái mô tốt nhất là mô ở vị trí The nào, best tissue is closer to the tooth. là cái To vùng the mô alveolar nó process. gần với lại thân răng, So- gần với lại cái mào xương mổ. The more you go to the front, Mình càng the đi về more glandular phía the soft tissue is. mình càng đi về phía Being đầu myself, thì cái miếng mô being liên kết nó myself càng có a nhiều trained mô tuyến. periodontist, I was taught to always take the tissue Ngày xưa khi mà around the tôi được second dạy về bicuspid nhà chu thì lúc because nào this mình is where you have tôi được dạy là the luôn thickest luôn tissue because nên dạy anatomically you nên have lấy cái miếng mô liên kết the ở cái root vị of the trí first molar, you gần have a cái hole, răng 4 you răng have 5 a này. thicker tissue, Và but bởi this vì is cái the vùng worst. đó nó được khi mình lấy ra thì nó dày hơn, nhưng mà thật ra đó là cái phần mô tệ nhất mà mình có thể lấy, bởi vì cái miếng mô liên kết lấy ra nhìn nó rất là dày dặn, nhưng mà Adipose thật ra là tissue nhiều mô tuyến goes against you. và cái mô It tuyến mô mở đó nó interferes chống lại mình, the ngăn plasmatic cản cái sự circulation. nuôi It dưỡng do thẩm interferes thấu ở your giai đoạn đầu. tissue. So today we want Cho nên là only ngày nay good mình chỉ muốn beef lấy những Okay. cái phần mô liên kết nó thật là dày McDonald's dặn. is bad. I want good beef, which is the lamina. Đó là which cái is lamina the propria, dense connective cái tissue. phần mô liên kết dày, The denser connective tissue is Mô liên kết behind càng the dày first molar. thì nó sẽ càng nằm về phía sau cái
răng This is where răng you cốt. want to Đây là cái vị fix trí mà that mình muốn lấy nè. tissue, which is the Vị trí problem. mà mình lấy được cái phần mô liên kết With this dày nhất. It Nhưng mà đồng thời nó cannot kèm be theo một cái vấn đề exposed khác, to đó the là oral cavity. cái phần mô If liên you kết mà leave mình this ghép này tissue á, exposed to mình the không oral có được để cavity lọt ở in trong miệng. necrosis. Bởi vì nếu mà Why? phần mô liên kết mà nó lọt ở trong miệng thì nó sẽ bị hoại tử. Tại vì nó không có được nuôi dưỡng. So this is important to know. Đây là một cái điểm rất là quan trọng mình cần phải để ý. Because it will create a difference. Và nó sẽ tạo ra cái sự khác biệt Same implant. ở cùng cái ca đó, cùng cái implant đó. Please that I was lucky that the tissue, the flap on top of my Ở cái ca này mình connective thấy cái tissue phần bạc của mình nâng để mà ghép mô liên kết á, re-keratinized. I was lucky nó được because it is sừng hóa rồi. Thời directly điểm đó thì tôi cũng cái ca dependent này thì on mình khá the là may mắn. elastin of the tissue I have grafted. So here I didn't have to do a Cho nên là critical ở đây graft tôi đã không cần phải ghép thêm một cái miếng nước to tự do nữa improve my để mà mucosa, cải my thiện cho gratinized mucosa. vùng niêm mạc, để mà sừng hóa cho cái vùng mà mình ghép. So the difference is Cái sự khác biệt đó là tuberosity connective tissue, cái miếng mô which liên is kết the ở vùng lồi cũ á, difference in genetic nó expression có cái which gen can provide hơi you khác một chút. keratinization, Nó sẽ giúp a weight gain, sừng a hóa volume gain, theo but cái chiều sometimes dày, also a tăng thể tích, plastic reaction. và đôi khi qua I thời will gian show nó còn you tăng sinh nữa. one, just to have an idea of how it looks like. Okay. So we started from this. Thì mình bắt đầu We là như thế này. we started from this. Sorry. We started from this. We finish here. Và kết quả điều trị như thế này. Đây là cái A buổi discussion debate with đầu Giovanni tiên Kelly đợt Covid đó. about the approach, the surgical approach. Sư Mainly Kelly a có một cái cách tiếp prosthodontist. cận khác. I was Khi trained mà as anh a có xuất thân là một prosthodontist. bác sĩ giá chô, một bác sĩ phẫu Then thuật, I did còn tôi là xuất thân là bác sĩ phẫu thuật, thì tôi cũng sẽ có một cách tiếp cận khác dental để anh. technician. Then I did perio. I'm a trained Thì ngày xưa periodontist. tôi làm And mô then hình, rồi tôi làm kỹ thuật viên, rồi sau đó tôi mới chuyển qua làm phẫu thuật giá chô. 9 years after dental school. So I Bắt đầu was phẫu thuật lucky 9 năm to sau have a khi mà father tôi that invested tốt on nghiệp. me. Oh, it's true. Rất là may mắn tôi có một người cha liên tục nâng đỡ tôi trong cái quá You trình can học go nghề. into this Và mình có thể Facebook xem link in lại Osteocom. cái It's free. buổi debate này You can trên just qua cái đường watch link ở the đây, discussion, hoàn toàn miễn phí. which was in 2020 on the pandemic. Hình như đâu đó là năm 2020. Let me just Thì show đang you a few còn things. đại dịch. This is a case of mine Thì 5 years later. đây là một cái ca mà What do you see? mình đã thực hiện 5 năm trước. Mọi người thấy You see a tooth, the central incisor lấy cái răng cửa bên between implants. và mình còn lại một cái răng một ở giữa ba cái implant xung quanh. Sorry about the expression, but this is a fucking nightmare. Why? Thì cái ca này bắt đầu Because nó this là một tooth cái is thảm gonna họa ra. move Tại vì all his life. nếu mà mình điều trị cho cái ca này thì nó sẽ khá là khó khăn, bởi vì So every răng time you nó have di a chuyển tooth suốt cuộc đời của in bệnh nhân. between implants, Và nếu như you will mình have a vẫn problem. còn một cái răng ở giữa vùng mà mình đặt implant thì sau này nó sẽ là một Because this tooth is một gonna cái move. nhức nhối đó. If the contact points are strong, it's gonna move. Ở If đây they don't have contact points, it's gonna move. nếu như mà Food impaction. mình có And cái something you tiếp have xúc to mà nó learn không có about đúng chặt á, thì implants ngoài cái việc is that nhắc thức ăn implants thì are nó not còn khiến cho cái răng resistant to tự nhiên periodontal disease. nó di chuyển nhanh hơn. And contact points, Mình biết the là cái proximal implant thì contact nó points sẽ are không có đề kháng với lại crucial bệnh nha châu to tốt như là trên răng đó. maintain stability of the tissue. Và cái I điểm have tiếp had xúc của mình cases làm vững chắc where á, there is thì no mình sẽ contact points, đảm bảo được cái and sự vững within ổn của 2 toàn bộ months phần I kia have điều trị a để tốt hơn. pocket and bone loss. Everything that happens to you, it happens to me. I'm not different than you. Dĩ nhiên là nếu như The only mọi người có difference những is cái that implant nó bị you tiêu pay xương more thì tôi attention cũng to vậy, details. tôi cũng đâu có khác cái việc với mọi người lắm đâu. Chỉ là So what do để I ý do tới những now cái tiểu for tiết these nhiều hơn một cases? chút thôi. Well, I try to Thì đây là một cái ca mà clean them, tôi đã cố gắng neo and neo there lại are những cái many răng lines lại với in nhau. dentistry. Và rất là mọi người biết khi And mà the đi first nghe one học is thì that nó you có rất là can nhiều những cái lời bond nói to dối. ceramics.
But for how long? Đầu tiên đó là 10 minutes? 1 mình thấy minute? là 60 seconds? Just tell me. người ta nói là có cái Because sự I tiếp can xúc assure giữa you xương that với it's xương, gonna be nhưng born mà in có thật less không? than a couple of weeks, no matter what you do. Okay. Cái Why phần I xương want tiếp xúc to với bond xương á, them? thì rồi là nó cũng Well, sẽ phải I tiêu want thôi. to bond them because I know that Chỉ là this vấn guy đề is thời gonna gian. move. And this is going to move, Cái and răng this is một một này related mình biết là to rồi the nó cũng sẽ malnutrition trồi ra. observation. If you are a class 2, these teeth are going to take Cộng với surgery. lại cái sai khớp cắn của bệnh nhân ở đây là một cái khớp cắn hạng 2 thì Your skull has a continuous growth. mình biết là And cái this cái growth vùng is sọ mặt đó thì nó sẽ luôn luôn down tăng trưởng theo cái and hướng back. đi xuống dưới và ra sau. Okay. Occlusion is another Cái khớp lie cắn in sẽ là history. một cái Occlusion is lời nói dối not khác just the ở occlusion trong nha if khoa. you are done forever. Your teeth move all your life. Thì có But thể you là have to be có rất là adjusted. nhiều những cái điều mà người ta chưa có thực sự Like giải an quyết được, implant giải thích on the được, mouth. hay là có những cái concept And giải this thích will cho create những cái sự thay đổi problem trong suốt cái in quá the trình way the patient is thực hiện chức functioning. năng của bệnh nhân. So you have to check Có rất là nhiều cái mâu thuẫn every mình chưa 6 có giải quyết months ở to a trong nha khoa. year if what I have done still stable. Thì có những cái trường hợp mà tôi điều trị nhiều năm, Complete break, cả thập kỷ về trước complete rồi, half nhưng mà total nó disease. vẫn ổn định. The Cũng mouth sẽ is có những cái moving ca all day đã long. bị nhá chu, So nó pay bị attention xương này on kia, it. và những cái ca So these are the có cái tools. vấn đề do là sọ mặt của bệnh nhân vẫn liên tục And trị. usually what I like to do today Thì is instead đối of với những cái ca như thế bonding to này á, see, I will show you different thay vì scenarios. là nẹp á, thì tôi What sẽ giới I thiệu cho love mọi to người cách tiếp do cận khác. is Đó là instead of placing a normal wire, thay vì tôi đặt một cái nẹp I ở mặt like trong như thế to này á, thì like a staple. tôi I sẽ make a hole on the tooth, đục một cái lỗ trên răng, and then I use the holes of my screw retain restoration to put a staple và so nhét the teeth cannot move. cái nẹp luôn vào So trong in cái a răng better của mình, way, tạo ra cái khung hình it đó goes để into mà the hạn chế cái sự di access chuyển của răng. holes, and then you have a better, at least you have a mechanical Ít ra là nếu mình possibility dán như of vậy thì this mình tooth có một not cái sự moving. neo This giữ one về mặt option cơ we học use a lot, với cái retainer này. especially also on the posterior when you have Đặc biệt one là implant khi and mà a ở những cái molar. răng sau mình có những cái răng đơn lẻ, The molar, and if it's the last molar, cái the răng đơn lẻ molar đó, tend to go towards the distal mình and biết leave là the ví dụ như răng opening số 7 thì thường and thường là nó have sẽ impaction. dễ So di usually I chuyển do về the một cái same. xu hướng nó di chuyển về phía xa và I gây đến do các răng. Thì MOD or class 2 composite just to hold it with the wire. thì The đối với những cái wire đó thì is tôi sẽ 0, hay thực 18, hiện những cái 0, miếng trám hay 30, môn đi, những cái miếng trám whatever từ you, mặt xa ra phía you gần, have băng hand qua mặt nhai, và có những cái vùng your để mà giúp hands, tôi and this is something that dán cái works retainer này vào. really nicely. But for me, Nhưng mà đối với tôi thì today I will do a bridge. ngày nay thì tôi sẽ thích làm một cái cầu I hơn, will show you in a minute và the làm sao mình có thể cases thực hiện một cái cầu qua in order to cái răng thật avoid được, the problems of this guy moving. để mà tránh I cái việc prefer to là do cái răng thật nó di chuyển. a bridge, and on the pontic, I would like to on the tooth. I would like to place. I will prep the tooth. I always try to have it alive with no root canal. Cái răng thật khi mà mình sửa soạn To á, lengthen, dĩ nhiên là mình sẽ vẫn cố gắng tránh phải chữa tủy. have much more diagnostic tools if it's painful or not. But usually what I do is I make a little coping on Mình top. sẽ đặt This cái coping coping is protecting the lên tooth trên from cái decay. cùi răng của mình để bảo vệ And then cùi you have a răng, space. và nó tạo ra một cái There khoảng. is no contact Cái khoảng này nó on the triangles. rồi cả cái bước mà mình This space thử is á, gonna thì be nó sẽ filled khít sát, by và nó sẽ luôn luôn có một cái khoảng nhỏ. Và cái khoảng nhỏ này á, nó sẽ dễ bị xâm nhập bởi vi khuẩn, thì mình có thể để Here is when I'm doing the silicone bridge, hay là một cái vật liệu and dán nào đó, placing the bridge. và rồi sau đó tôi gắn The cái cầu răng vào. pontic has Cái phần phân tích, sharing the emergence profile cái phần of my coping, khung hình ở trên răng thật này and nó sẽ ôm xung sealing quanh in cái a khung way, hình so you need to have a good technician khít sát. sealing the soft tissue, so we have it
the same Vậy thì mình sẽ phải composition. So làm this việc is với for lại me. một kỹ thuật viên thật I will là show lành nghề you để mà that đảm going bảo được cái sự forward, chính xác của the cái many khung hình này. options you have. And we do the same Thì for ví dụ all four một cái ca techniques. khác, cái ca mà tôi All làm four, all the four, problem that I have with women is that if they show their soft tissue, they lose all their profile. ở cái ca này So nếu như mà keeping mình nhổ this hết tất cả những cái răng thật á, thì bệnh nhân sẽ mất cái năng độ allows môi. to maintain the patient's identity. Bởi vì tôi It is muốn true that it's a difficult denture giảm to thiểu do. cái sự thay đổi cái gương mặt của Everything bệnh is nhân. done Cái gương mặt của bệnh nhân nó in gần như là một cái danh in tính the của họ rồi, Coursera nhưng mà tôi không muốn thay đổi cái danh abutment. tính đó thì tôi phải giữ lại cái răng. And you Và can see những here cái the răng còn lại teeth mọi người thấy là tôi are ngoài cùi và already with the coping. This was what I think mình with, gắn một coping vào, nó giống như là một cái mão telescope vậy. this indicate you can do it in zirconia too. Mọi người có thể làm There is một no liệu contact đi between silicate the hoặc là bằng inox prosthesis hay là tùy. and the teeth. So they are not as a coping. They are just there to maintain the volume. Something that we wrote in 2021. How many cases? Đây là một cái ca mà tôi đã thực hiện năm You can see on 2021 the và top có nhiều you những ca have tương tự như vậy. the full zirconia frame Và cái phần còn and lại thì natural mình sẽ đúc cái modulas khung zirconia and the và screw đắp xương chain of 4 implants. và được bắt vít trên 4 cái implant. And we try to preserve the Mình teeth. cố gắng bảo tồn You can see those were Răng. ultra. và mình có thể thấy những cái implant có mặt size ultra mà tôi đặt ở đây. This is 3 years down the road. Đây là The ảnh theo dõi prosthesis sau is removed 3 năm every khi 6 mà tôi months. tháo cái khung hình này, khung hình này tôi tháo mỗi 6 tháng, Most làm sạch và important gắn lại. is you can do Và it two ways. You can make a vent Mọi người có thể thực put hiện theo composite, hai cách khác or nhau you can với cái use coping này. Thì cái coping mọi người có thể silicone, dùng white composite silicone, hay là and những we cái use silicone fit màu checker, trắng. which is white. Ví dụ như ở đây là And tôi dùng then fit we checker. change it. So the way to do it is you place fit checker, Đó là you cách screw mà it mình thực in, hiện đó là mình like gắn cái you fit were checker này. laying it, Sau khi mà nếu như mình then phải take để it back, rồi sau đó mình đưa vào and miệng bệnh nhân mình remove vặn, all the excess rồi sau of đó the silicone mình and place tháo it ra, back. mình lấy cái phần fit So checker here vô rồi mình you gắn go lại. through the zirconia full arch Mình biết là all khi mà four mình gắn những cái cầu zirconia patient is trên not all four thì being hurt on the teeth. So if the patient tells you, my tooth is hurting, it's thì because bệnh nhân sẽ the prosthesis không is nên creating cảm thấy đau the tooth. cái răng thật. So this is Nếu mà làm theo important cách to này, realize bây that giờ nó đau trên răng thật tức là this cái khung hình của mình nó đang đè lên trên cái is răng thật rồi. extruding with not harming the teeth underneath. Okay. So let me share with you other problems Để tôi chia sẻ với mọi người những cái teeth movement. vấn đề liên quan khi mà răng nó di chuyển. Đây là một cái ca khá là khó. Đây là một architect, một kiến trúc sư có cái cẳng hở ở đằng He trước doesn't want to và have cosmetic surgery. nhưng mà lại không muốn So with thực my hiện phẫu thuật team trên da, cho nên là đội ngũ của tôi quyết định năm 2004 orthodontics, thì chỉnh da and cho try to, if possible, và cố to gắng get to the result nếu như mình có that thể we are seeing thì here. đạt được tới cái kết quả như mọi người đang thấy ở đây. Ở đây tôi đặt implant tính thi này. Cái thời điểm mà tôi kết thúc tôi gắn khung hình là năm So 2004. this is we started ankylosing Đây là một cái răng root bị resorption. cứng khớp và ruồi tiêu. And what we decided Cái it was to do cách điều trị của mình đó là segmental osteotomy. mình sẽ cắt đoạn That cái means that vùng the răng xương cut hàm from quanh front cái to răng back. cứng khớp này. We don't elevate the palate. We go against the tissue on the palatal aspect, and then we make sure that we Mình cắt đoạn và vẫn giữ don't lại ở cái touch vùng cổ cái adjacent root, so và that's không why có ảnh hưởng gây orthodontics ảnh hưởng tới cái răng hai bên để mà đưa cái răng cứng distalize khớp a lên little xuống. bit the root, so we Rồi have a mình di xa một perfect số những cái răng space to do để mà our tạo khoảng osteotomy tốt. and bring the tooth down. Rồi sau đó mình cắt So đoạn để mà đưa cái răng cứng khớp same lên xuống day, được. the orthodontist is aware Cùng cái ngày mà mình and cắt place đoạn thì thick wires. nha sĩ Bring the gắn mắc block. cài. Of course, the block is getting stuck in the middle, and to make the short story, Và after để tóm 8 tắt months, lại we thì place our sau immediate 8 implant tháng của trên placement da thì mình bắt đầu mình đặt with implant circular connective tissue graft kèm and theo buccal, ghép
and I was bị going mô liên kết live. vòng theo chu vi. And this is the situation, and this is when we finish in Đây là ảnh sau 2004. khi mình phẫu thuật và sau khi phục hình. And this is 17 years later. Và tái khám cho bệnh nhân sau At that time, I 17 was năm. already splinting, Ở and cái thời điểm even đó thì tôi though vẫn splinting, còn the nẹp những tooth cái răng thật với nhau. erupted. You can see the incisal edge. All mặc this dù region, the mặc dù protrusion là có was nẹp đến on độ this thì tooth. tất cả những cái răng thật nó đều di chuyển như một khối mà Do mình you có thấy think this cái cạnh tooth cắn nó had hơi lệch some với lại sort cái of implant. a trauma? Not at all. If there are prosthodontists here, we'll never put the protrusion only in one tooth. We'll try to share the protrusion. But this guy, all the protrusion was in one tooth, and this tooth didn't have any premises at all. So there are many Cái răng này things nó có một cái thú vị we là don't know. cái răng một đó nó Even though it was an là một open cái răng mouth duy and nhất an nó open bị bite, trôi ra ngoài. the tooth extruded. Nó bị So nghiêng ra what ngoài. we did here is I cut it, but I will share Cho with nên là you sau đó thì tôi many other tôi cases. điều chỉnh cái cạnh cắn ở These cái are răng not thật case này of thôi. mine. I would like to share with you the way that I sell implant dentistry. Tôi muốn chia sẻ với mọi người cách làm sao mà tôi tư vấn So implant. this is the best articles you Đó là can một số find những cái on bài báo mà mọi người có the thể PubMed tìm as thấy ở far trên as PubMed the continuous growth of your scalp liên quan tới cái sự tăng trưởng liên tục how của sọ difficult it mình is và to những cái control it. khó khăn nếu như mà mình muốn kiểm soát cái việc đó. So this is the last picture of my book. She's a Và đây là một cái ca dentist. mà tôi điều trị And cho I would like đồng nghiệp to share with you của what nha sĩ. happened. Thì cái Because câu chuyện đó là people think that everything that we write stays like that forever. mọi người It's not true. mình cứ hay tưởng là những cái điều trị của mình nó sẽ So I'd like to tồn tại share mãi mãi this. như vậy. She's 27 years old. Ở đây When I là did một the treatment ca sĩ trẻ in 27 tuổi. 2010. Tôi điều trị vào năm I've been 2010 14 years. cho tới nay là đã được 14 năm rồi. I did this central incisor. Thì tôi and điều I did trị the cho cái răng composite. 11 ở đây và trám composite cho cái răng 12. This is 10 14 years later. Và đây là cái ảnh tái khám sau 14 năm. Same tooth, Cũng là cái răng đã của bệnh nhân đó. same composite. Cũng là cái miếng trám. You can see the growth Nhưng mà mọi người có thể of hình the dung được case. cái It sự was 27. tăng trưởng của những cái răng thật ở phía So bên every cạnh. time you do an implant Cho nên là on a mỗi single khi mà mọi người đặt implant implant patient, đơn lẻ, the first đặc thing biệt you là have cho to những tell the bệnh nhân patient trẻ, is, thì mình phải look, luôn nhớ nói với bệnh nhân đó là I place a single tooth on you. nè bây giờ mình đặt cái I implant have thì splint all the tôi adjacent phải teeth nẹp so tất you cả don't những move. cái răng còn lại để mà hạn chế cái Because sự di chuyển. your skull is going to Bởi be vì growing even though you are 60. sọ mặt của bệnh nhân sẽ vẫn còn liên tục Moving. tăng trưởng, dù cho có 60 tuổi đi nữa thì And cũng then còn tăng trưởng, còn thay You đổi. will have to do some type of retreatment. Và sau này có thể bệnh So nhân the sẽ way cần phải that điều I trị lại was nữa. taught was totally different. No, an implant is for the rest of Mọi your người thấy life. cái sự No cách way. cái cách mà mình tư duy It's nó not hơi true. khác. Mình đặt implant nó phải lúc nào nó cũng tồn tại mãi mãi đâu, không đúng. Your tooth belongs to you. Cái răng á, Implants are a piece of shit. thuộc về bệnh nhân, chứ còn implant thì đó là Implants are done and given to you by God nhà or thầy nói là implant là whoever. như là And it's the best. nó không Keep ngon things lành as như là much răng as thông. possible. Cho nên là hãy cố gắng As soon as you giữ place răng thật của bệnh implants, nhân nhiều nhất có thể. the problems start. Khi mà mình phải thay I'll thế cái make răng the thật same của analogy. implant là mình sẽ In đó là life, cái điểm khởi đầu there is của never cái răng total rộng. happiness. Thì trong cuộc They đời, trong always cuộc say, sống, đấy, "Hey, thì we đâu need phải lúc nào plans nó too." cũng toàn là hạnh Always phúc a đâu. problem. Thì trên Always implant something. cũng vậy, không phải lúc nào nó cũng toàn là chuyện vui vẻ đâu. So, the future, Thì trong tương lai well, you will need some retreatment. mình sẽ So cần phải if điều trị you lại cho don't bệnh nhân. splint, Nên là nếu it như will mà be mình không faster. nẹp lại những cái răng á, If you don't thì come cái biến to chứng the nó clinic sẽ and xảy ra because sớm hơn. it could be faster. If you smoke, it would be faster. Hay là nếu như bệnh So nhân there có are những cái thói many quen tăng issues chức năng hay that là thuốc á, thì những biến chứng nó cũng sẽ xuất hiện sớm hơn. can be a complication. So growth and teeth movements are my priorities in implant. Cho nên là mình cần phải để ý And I'd tới like cái to sự share dịch with chuyển you của some of răng them và tăng as trưởng we của go. khối sọ mặt khi mà
They look alike, but they are Ở đây mọi totally người thấy different. So since nó 2019, cũng na we ná have nhau, modeled mình có những cái for sự khác many biệt. years Ở to đây get thì rid of this surface, of this rough Nobel surface, kia and đã come có up những with cái a polished color, cải tiến ở and they cái come vùng up cổ ở đây, nó không with còn là cái bề mặt this nhám nữa mà Thai Ultra. trở thành láng This của cái polished bề mặt color, Thai which Ultra. I love it, Tôi rất là thích and I change all my và tôi normal implants thay to đổi Thai toàn Ultra bộ implants. tất cả And những since implant mà tôi đặt ở 2019, vùng I cao tôi only chuyển hoàn use toàn qua Thai implants. Ultra. I mainly use Nobel Active and Nobel Addictive. Those implants. Tôi hay dùng Nobel Active và And Addictive. what you're gonna be seeing is mainly Thai Ultra implants. Và những I cái would ca mà like mọi to người look thấy at tôi the trên trace. từ nay về sau It is thì chúng ta different thấy from nhiều what cái I implant was Thai using Ultra. before. Nó khác với lại những cái gì mà But tôi the main idea is here is you cái ý tưởng think chính đó pink. là mọi người phải It's tư duy important to use theo mô a mềm, good implant, a good prosthetics, một cái implant good tốt, fit, một hình tốt, but ngoài cái also chuyện cái xác nó thì how to improve the soft nó tissue, còn phải cải thiện được improve cái mô mềm our nữa results. Okay? để mà cái kết quả điều trị của And mình the nó được tốt idea lâu here dài. is to be Ví dụ như ở conspicuous đây, as much as possible if you have a good technician. nếu như But we mình có see thể that làm we việc với have lại less kỹ thuật viên bone tốt thì injury, mình sẽ thấy là less problems. mình ít có gặp Even vấn on đề the hơn, implants that they ít have có phải had tiêu xương hơn. problems, I see a different response of the tissue. That means that we are happy with the cases that we are doing. Okay. So let's talk about immediate implant placement. Thì Because khi mà mình đặt immediate implant implant thì cái placement, triết lý I điều trị nó don't như thế nào? do all my own, all my single tooth implants, all my immediates are different. And here what I Mỗi một want cái ca mà tôi đặt control implant if I cut the đơn local lẻ rate. tức thì để nó So có there sự are điều khác many nhau. things that I don't Bởi do vì có rất là the nhiều way những that cái lý is do, being taught, những cái sự khác biệt giữa những cái ca lâm sàng khác nhau. written. So I'm a poor writer. I don't write too much, Thành but thật there mà nói are là tôi là một many người things viết không có giỏi, that I'm not cho nên là happy with. Okay? So what you're gonna hear, những cái chuyện mà please tôi be làm a nhiều little khi nó bit sẽ hơi khác với lại sự open-minded, cho nên là hy just vọng to mọi người hear có thể another story. cởi mở để Because mà what có I'm thể going đón to nhận show những cái you câu is chuyện mới, another tiếp story. thu những cái kiến thức But I mới. want to show you the cases 10, 12, 15, 18. So the most important is Cái being điểm quan one, trọng, cái điểm quan trọng nhất đó là flapless. mình phải thực hiện không lập bạc. Number one, Điểm you quan have trọng to số 1, do everything, mọi thứ but you cannot elevate the mình flap. phải điều trị cho bệnh nhân mà không lập bạc. If you elevate the flap, you Nếu như are mình lập bạc thì dead. Okay? cứ cổ If you chết. are asking me today, what would you do? What would you like Nếu more? như mọi người hỏi tôi là Delay thích cái cách nào hơn á, or là đặt immediate? implant trì hoãn hay là tức thì Well, for me, đối với tôi if it's immediate, I will do everything necessary to do immediate. nếu như mà có But thể thì tôi sẽ luôn you luôn need thực to hiện tức be thì. well trained. Tuy Immediate nhiên implant placement để is mà the làm được most cái chuyện đó thì difficult, mình phải học tập và attractive làm việc thật là chăm chỉ. treatment. Why? Cái việc đặt implant tức thì nó là một cái điều trị rất là hấp dẫn bởi vì Painless treatment. nó Patient is happy because she's living, giúp cho bệnh nhân he's living with the cảm thấy thoải mái vì có răng And ngay it's hay great là because you make không có money đau. fast. But Nhưng mà the problem is you vấn need đề to là be a really cautious surgeon mình phải là một phẫu thuật viên and thật you là need to giỏi be a trong việc khám cautious tay, restorative đồng dentist. thời phải là cũng là một bác sĩ phục hình thật là Because, giỏi. if you are a lousy surgeon, Nếu như you mà will pay your price. mình phẫu So thuật you không có need to tốt thì know mình sẽ phải trả how giá. to extract the tooth without creating too much morbidity. You cannot touch the bone. Từ cái khía There are cạnh phẫu thuật á thì mình many phải làm issues sao mình nhổ that cái răng needs to một be cách thật là khéo taken léo, into sang chấn consideration. tối thiểu để bảo tồn xương. So for me, Thì no matter what I do đối here, với tôi á, you know, a rich lab, tôi có làm delay hay là membrane, làm tức thì đi nữa thì tôi cũng đều sẽ epithelialized,
to epithelialize connective tissue. This is ghép the way có that I do màng it. và ghép Stephen monocat Meyer's technique. No Cô matter đóng what I do trên here cái in đỉnh màu this xương. situation on a socket preservation technique, I'm going to lose what? Thì dù cho mình có ghép bảo tồn xương ổ tốt đi nữa thì mình cũng sẽ bị tiêu I'll mất have to mô go một back chút. to another connective tissue graft, etc. So whenever Thì possible, mỗi khi có thể I would like to do tôi this. luôn cố gắng làm I thật will thay. reconstruct my bone Tôi if sẽ there is none. tái sinh xương nếu như mà ở I đây nó will đã có cái reconstruct không my xương, soft tissue circularly và tôi and ghép buccally chu vi on the buccal và đồng aspect thời of theo cái my chiều dọc ở cái phía mô bên lamina. ngoài. And then I will place my tooth. Và sau đó tôi sẽ Which is the difference from here and here? mọi Is người the sẽ thấy nó tooth. hơi The khác một chút, tooth đó is là the one that cái gives you răng á, cái khung hình của verticality, mình đó là cái yếu tố duy stability nhất of your soft nâng tissue đỡ cho and mô mềm theo horizontality. cái chiều dọc và cái chiều The ngang. difference here is in Sự between khác these biệt two ở đây treatments is that the tooth is đó in là place. And cái the răng tooth is the mình one có that thể is thực hiện cái răng maintaining tạm ở the trên implant conflict. khi mà mình làm thực thi. If you take out of the equation Nếu như and mình you lấy cái do biến all số of này ra this, khỏi cái công thức but you đó, don't place thì a healing ví dụ như là abutment in mình the có diameter đặt of the tooth, implant ghép xương và ghép everything will mà collapse. mình không có thực And we hiện know cái that răng tạm á, thì 1 millimeter thứ resection rồi and nó 2 sẽ tiêu đi millimeter thôi. collapse. Mình It's sẽ a tiêu normal được nó khoảng situation. 1/2 mm But trung this bình. is not a normal situation. Okay? So let me ask you, which one of those teeth are Thì implants? mọi người thấy là cái răng nào là cái răng phục hình trên implant? Everybody is looking at the soft tissue. Mọi người sẽ Everybody is tìm cái câu looking trả at lời the ở vùng papilla mềm, height. mọi người sẽ để ý tới Everybody cái is vùng gai looking at nướng the color of the tissue. hay là cái In vùng here cổ we của hình. have 3 implants. Và ở đây mình có 3 cái implant. This was done in 2006. Là cái ca mà tôi thực hiện năm I was 2006. literally cut my neck Hồi at đó the thì tôi đã Academy of Aesthetic Dentistry in Rankaiman in 2006. Why? Because I was đã the đủ first ca one mà theo who tôi. was showing the papilla Thẩm in họa. between 2 implants. Tại vì ở đây mọi người có thể And thấy this is only possible if you graft and it is immediate. mình sẽ chỉ Try to đạt do được cái the kết same quả tốt với cái situation nếu on như the mình leg thực mode. hiện implant tức thì và It's có really cái mô difficult. liên kết thôi. Chứ You còn need nếu to mình be làm delay in a thì chắc chắn không bao giờ mình có thể bảo ideal tồn được cái situation gai nướng. with bone and soft tissue to really get to that result. So what did I learn from this? Cái Well, bài học I từ learned từ at cái that này đó là time gì? Đó là that if we nếu are như mình minimally thực invasive hiện phẫu thuật xong and đúng tối thiểu, flapless, hay nói một cách khác and đó là I phẫu thuật was vàng, given an abundance of soft tissue, mình có mô mềm nó đầy and đủ. I will be in the best Nói of một my cách khác ability đó là to maintain mình sẽ and cố gắng ghép mô liên sometimes kết to improve what was done. để mình có thể cải thiện được cái kết quả. So this is 2006. Đó là thời điểm năm I use 2006 tôi Nobel đang dùng Groovy Nobel Select. Groovy Select. This is the worst implant I ever placed Đây là on cái Nobel. implant tệ nhất mà tôi từng sử dụng của Don't Nobel. place them. Those are really bad. Mọi người được chụp I hình will rồi use Nobel Active. You can cái use cái implant ngày xưa nó rất là tệ. Bây giờ thì I extract mọi người có both thể teeth. dùng Nobel CC hay là Active thì tốt hơn. So I extracted both teeth. I Tôi elevate nhổ hai cái the răng, papilla and I graft 360 bóc tách cái degrees. gai nướng và Each tooth. ghép mô liên kết vòng The quanh chu vi tissue is being packed underneath the emergence profile, và cái phần mô liên kết nó được a cố định concave bởi emergence profile cái of the tooth. phần lõm của These abutment. abutments represent the Cái abutment diameter đó of the root that was copy cái an đường kính impression. của cái răng mà mình đã And nhổ. transfer that information Vậy thì sau of khi the mà diameter nhổ of răng á thì có the thể teeth into my chuyển cái abutment. thông tin về đường kính đó cho And cái then bệnh viện để underneath this mà họ thiết kế marking, cái the abutment cho tissue is mình cho nó phù being hợp. Và trapped. Okay. mọi người có thể thấy sau khi mà mình đặt cái abutment vào á thì cái miếng mô liên kết nó được cố định và không cần phải khâu gì cả. Easy. Rồi mình làm phẫu thuật tạm. Trông thì dễ ha. So you can see here where we started. Ở đây mọi người có thể thấy cái thời This điểm is trước khi how we điều trị finish. và sau khi mà mình kết thúc điều trị 6 months later. sau 6 At that tháng. time I waited more. Ở Of thời điểm đó course, thì thực ra là tôi chờ this one is gonna nhiều hơn 6 resolve. tháng. Dĩ nhiên là cái But vùng xương you have done ở your duty. cái vùng ở giữa cái This abutment đó hurts. rồi thì nó sẽ It's an tiêu thôi. accident. So
is 2006. Và đây là bệnh nhân người ta mất cái răng cửa đó do một cái tai nạn. Okay. So 2006, I didn't touch the lateral incisor. Tôi đã chưa có can thiệp cái răng 112. The soft tissue grew. Nhưng mà mình có thể thấy là mô mềm nó tăng You sinh. can see that the soft tissue grew back. Okay. And you can see that we have an internal resorption on the lateral Cái răng incisor. 12 ở thời điểm đó thì nó đã bị nổi Piercing riêng rồi. on the nose, not an implant. Another type of implant. Tôi sẽ And dùng một cái loại implant khác. once we place the lateral incisor Khi mình- and did the connective tissue on the button. Đặt implant ở cái răng 12 thì dĩ nhiên là mình cũng sẽ ghép lên cái. Cái điều quan trọng là mình phải tái tạo được cái độ nổi cho emergent profile cho cái dạng xuyên núi của phục hình. The more you have a dissimilarity on tissue configuration, Càng có you cái will sự see a tương tự dark and a grayish với appearance. nhau thì mình sẽ So có those are được the cái kết quả điều implants. trị nó tốt hơn. Và đây là cái implant mình đặt vào nè. And you can see Thấy in là 2009, năm I 2015 was not, sau 8 2006, I năm was thì not placing bone before my implant. thời điểm đó mình I không có was ghép xương, doing only tôi chỉ connective tissue ghép mô graft. liên kết thôi. And in Thì 2009, when I năm placed 2015 my đó tôi third implant, I đặt was cái placing implant thứ ba rồi cái răng my 12 bone thì prior the implant. tôi And I will show you ghép how xương trước khi and mà why. mình đặt implant. Thì You để can tôi giới see thiệu, để tôi giải thích cho the mọi người biết là bone tại sao was maintaining in a better way. làm sao mà cái xương của mình nó được And you can see that giữ ổn định tốt today hơn. we are using 3D bone packing and Tôi thấy đó tôi connective tissue graft. ghép xương theo 3 chiều và cộng You với lại can cái mô see liên kết ở the răng emergent 12 profile is totally thì concave, cái well emergent located profile connective nó tissue. cái vùng xuyên And nướu be của able bắp mình to nó thicken the lỏng tissue và in nó this giúp cho area. cái mô mềm ở vùng đó nó trở nên dày dặn This hơn. is 2009 against Đây là tái 2019, khám sau 10 năm nữa. and she's coming because she's bleeding here. The Tôi two nói tới tái sides. khám là bởi vì cái Histoverted vùng has gai nướu ở another đây nó contact. bị nó bị chảy máu tại vì cái tiếp xúc nó không có đủ chặt Is và bleeding. cái We mô are mềm ở đây nó losing chảy some máu bone because of the và bacteria. bị tiêu xương một chút. This is 10 years, 13 years. So you can see that Thì mọi người có thể thấy là how to get rid of that làm is sao mình to giải quyết được cái vấn đề đó. clean the teeth, Đó là make mình a phải wedge, add a composite. mình phải neo những cái răng này lại với nhau và những cái khung hình thì mình sẽ tạo ra một cái răng nào có thể dán được cái có thể lưu cơ được cái retainer đó. Matter of months. Người thấy là cái răng cái implant 21 đó nó có hơi bị tiêu được cái răng chút rồi đó. So at that time I was, Ở cái thời điểm đó thì tôi she accepted for me của to đồng touch ý the soft tissue. I did để tôi laser. can thiệp. This is cho mô mềm bằng laser. like Đây là cái laser ôm giúp giác. YSCT. I'm really happy with it. Trông có vẻ I như got là it for của my Butter Lace. tonsillitis. And this is about 15 years later. Và đây là cái ảnh sau 15 You năm. can see Nhưng mọi người có thể thấy it nè, looks great. nhìn nó khá là tốt. Three implants. Với khi điều trị one 3 next implant to đây each other. kế nhau. So we have a master class in osteocom. Chúng tôi sẽ có một cái khóa master tổ chức của osteotom bởi osteotom. You will see all the basics, but I will try to Mình sẽ điểm qua một chút về show những you cái the art of trong khóa đó compensation mình sẽ điểm qua một and chút how về we những do cái yếu it tố căn to bản improve và làm what is sao there, mình có thể bù trừ cho giải quyết cho những cái ca có khuyết khổng. the indication, the techniques, Cái chỉ the định như thế nào, criteria, kỹ thuật ra làm sao and you have seen already the long term. và những cái giới thiệu những cái kết quả thành công về So lâu dài. planning ahead is crucial. Và mọi người phải lên kế hoạch trước để Maybe điều trị trước cho one bệnh of nhân. the most important issues Một cái vấn is đề that I never place an immediate implantation hay gặp without nhất đó là first placing a provisional restoration không on bao the giờ tooth tôi that I'm đặt going to implant implant. mà không tính đến Why? cái việc đặt Because khung this hình will tinh help bởi vì my result cái khung hình làm tinh thì đó nó sẽ giúp nâng đỡ cho cái chịu đựng của mô mềm quanh implant của tôi. my case. So let me jump straight to what we do today. Contemporary Thì protocol ngày to nay, show quy you trình hiện đại ngày nay how của we do tôi it thì tôi sẽ in làm one như thế nào. case from start to finish. Mình sẽ Okay. mình sử dụng một cái ca mà
đầy đủ từ đầu tới cuối để mà minh họa cho mọi người. Đây là cái ca mà tôi thực hiện năm 2007. But all my implants on the anterior area, especially Tất cả on những cái large, implant đặc biệt là are done ở những cái guided, vùng thẩm surgically mỹ guided. hay là For me, làm DTX làm hàm thì tôi luôn luôn làm với máy hướng dẫn phẫu thuật. is maybe the best software from Nobel Biocare. Tôi nghĩ là cái phần mềm thiết kế của Nobel là một phần mềm thiết kế tốt nhất ở trên thị trường hiện bây giờ, rất là chính xác. Let me show you one case. Thì tôi cho mọi người coi cái ca này. Thì đây là một cái ca có cái xương hổ loại 1. Loại 1 tức là xương và nướu thì vẫn còn chưa có tụng. If you know what you are doing, but here Thì ở đây we're planning to mình place lên kế hoạch a ballet đặt of 1 implant by 18 millimeters. 5x18mm. I want to bypass Tại vì tôi muốn granuloma. gài đến This cái is the chớp way implant that ở I phần xương sell. nền nó đi I qua want cái vùng also nhiễm to trùng. discuss how I sell my treatment. Thì cách mà mình tư vấn cho bệnh nhân là sao? Yes, I need CBCT to an X-ray Dĩ nhiên là to mình phải chụp see phim what is trước the cho bệnh magnitude nhân. of the problem. Probably this tooth is fractured. Để mà chẩn đoán coi những cái khó I'd khăn like của to mình là place an gì. implant. Nhưng ở đây là một cái răng nó có If I nhiễm trùng place rất an là lớn implant, I rồi would like to mà mình see có thể what đặt is the implant thực thi bone, được. the bone housing related Vì to mình vẫn position. còn cái phần bone housing ở xung quanh. And this is the first CBCT. Và đây là cái phim comicity đầu tiên của mình chụp I tell the patient that cho I bệnh place nhân. an implant, pretty much like that. Và mình dùng để mà tư vấn cho bệnh nhân Black đó and là white, mình sẽ đặt you cái should know implant that the ở đây. stability of the implant is not given by the length, Thì mình but by the nhớ width. là cái sự ổn định ban đầu của implant nó So không this chỉ tooth đến is từ cái phần chóp gài vào, 9 mà còn đến từ cái millimeter đường kính của implant nữa. width, so it's a huge tooth. You can see Ở đây cái khoảng gần xa của cái đầu lưỡi là 5 khoảng 9 millimeter mm, cho diameter nên là implant looks small. cái implant If you đường want kính to 5 place mm a thì mình sẽ 3.5 trông implant đặt vào here, khoảng gần xa 9 mm thì nhìn nó vẫn nhỏ thôi. especially too because when we talk about immediate implant Đặc placement, biệt là there khi are two mình things you should know. nói về implant thực thi á, vài điểm mà mọi người cần phải nhớ đó là Second is gender. tuổi và giới tính của bệnh nhân. Every time a woman comes to my office Mỗi khi một bệnh nhân nữ đến với phòng khám của tôi and và she is thực hiện above implant á thì 50 years old, bệnh my nhân đó legs có trên 50 tuổi không? shake. Nếu như trên 50 tuổi thì chân tôi rung luôn. Why? Tại sao nhỉ? Because the bone is bad. Tại vì thường là xương nó rất là tệ. So if I have a patient, Cho nên là nếu như mình gặp một woman, bệnh nhân 80 nữ years old, 80 tuổi I'm trembling. nên là thôi Why? tôi không chơi nữa. Because the bone is really bad. Lúc đó là xương là rất tệ rồi. Okay. So remember the success of immediate implant Cái sự placement thành công của is implant implant thì stability. nó phụ thuộc nhiều vào cái độ vững ổn So ban the đầu bone của implant. quality Nên is nếu important. chất lượng, cho nên là chất lượng của xương nó là Many một yếu of tố you rất là ask me, quan what trọng. about if you cannot reach 35 newtons? Có nhiều bác sĩ hỏi tôi Do vậy, I nếu như leave mình đặt the cái implant? implant vào mà Take không it out. được cái được tọt ít nhất là 35 Newton You thì will have sao? problems. Thôi nghỉ, không có làm tức thì được. Nếu như mình It's vẫn not cố about gắng mình làm creating mình làm problems, thì it's mình to sẽ gặp vấn create đề đó. a better life. When I go to bed, my wife is crazy because I snore like the bears. Thì mỗi khi mà tôi đi ngủ á thì And đó once I go tôi to the bed, I điên luôn, tại want vì to tôi be ngáy to calm luôn. and in peace with myself. Cho nên là tôi muốn thực hiện những cái điều trị làm sao Because để mà what you buổi need tối is tôi vẫn có thể ngủ ngon được. to do the best that you could ever have done. Okay? Cho nên là hãy cố gắng điều trị So cho the bệnh first nhân theo cách tốt nhất CBCT, mà mình có I thể. tell the Ở patient đây this and this is how khi it's mà gonna chụp be. phim của mình cho CT cho bệnh nhân And rồi you're tôi đã ready? chỉ Yes, bệnh nhân I'm là gonna do it with các điều you. trị vậy Okay, đó. so we're Thì gonna bây take giờ advantage and I will take alginate impression ok and rồi, start tôi sẽ lấy dấu alginate alginate cho bệnh impression. nhân. On the second visit, I will Đó là cái have a lần shape thứ hai. which I will reline into Mình the đã mouth. có một cái hình tạm trước rồi. Và So mình sẽ she's coming nạp back tạm second lên trên time, cái and implant. you can see the Nên tooth là here khi bệnh is nhân being đến trapped lần already. thứ hai á, And then I have a thì cái better răng control nó how nằm ngoài deep cùi the rồi thì implant mình will sẽ be. dễ dàng kiểm Because soát được, the nhận được two major cái vị problems trí in platform của implant implant mình nằm dentistry sâu tới đâu. is depth
and angulation. Những If you control those two cái độ things, sâu you are và the cái hướng closest của to implant là God. những yếu tố rất là quan trọng khi mà mình đặt implant. So the more you have the tools to plan the depth, Cho nên là nếu như mình có the những better cái it will công be. cụ hỗ trợ để mà quyết định được cái vị trí, cái So chiều for sâu của me, implant, I look cái đó là at những cái công the cụ tốt. tooth and I look Ở at đây the mình housing sẽ with quan respect sát to cái vị the trí của angulation. phần xương còn lại và kích thước của răng như thế nào. I look at the tooth, the angulation, the housing. I place a provisional. Và tôi With thiết the kế một cái khung provisional, hình I tạm. look Với cái khung hình tạm thì tôi sẽ quan sát how deep ở the margin will be cái vị trí with của đường hô respect to tấp the mình sẽ bone. đặt ở đâu trong Because cái every khung time I implant place xương. a crown or a Mỗi khi veneer, mà mình làm phục I hình have the reference. thì mình sẽ cần The một cái điểm total tham rate. chiếu. Đó I là want cái to know vách xương how ngoài. deep I want to be Tôi below muốn biết được the là soft tissue cái to mô mềm mask của mình ở đó, the đó emergence có cái chiều cao profile. bao nhiêu So the và finishing line cái chiều becomes dài my như thế nào để reference to mình know có thể how bù deep trừ được cho my cái implant is going to be. emergent profile. And then usually different from the rest. I try to have my implant body Tôi sẽ and my prosthesis in the same axis. khác với những tác giả khác, đó là tôi cố gắng đặt cái implant cũng như phục hình của mình theo cái hướng tương tự Palatal, để cho nó thật. the Đặc tooth biệt of the là back. mọi người sẽ The hay bigger the đặt mismatch, nghiêng về cái phía the của bigger cái, the problem. nhưng mà cái sự khác biệt với So cái in this hướng dẫn mind, ban đầu nó càng if nhiều you place thì cái vấn your đề nó implant sẽ càng on dễ the xuất hiện. palatal aspect, because this is how they taught you. But if you are palatal, you should be palatal within the diameter of the root. Nếu như Not mình có đặt outside nghiêng về khúc cái đi nữa thì nó of cũng the root. phải nằm There are trong many cái khoảng cho lectures phép in the của world cái chân răng. that they take as a reference 4 millimeters of bone on the buccal. Thì có nhiều tác giả người ta muốn đặt cái implant lệch về khúc cái tới cái mức đó mà từ cái bề mặt của implant tới vách xương bên ngoài tới khoảng là 4 mm. Tôi nghĩ cái chuyện nó quá vô lý. What about for the lower central incisor? It doesn't make sense. There are many people that talk, Có nhiều but they người don't have a clue So what they are saying, in hay what they rao are giảng teaching. nhưng mà What's going on with thực ra the không có hiểu cái mấu chốt của vấn đề này. we change because it goes on and on. Yeah, because this is perfect. Good. Okay. Now, yes. Okay. So now I look like a singer. Bây giờ nhìn tôi Sorry, giống như Iglesias. là ca sĩ vậy. So which one? This one? This one's okay. Okay. Perfect. Okay, I cannot turn. So anyhow, so if Thì, you place your implant, Khi mình đặt implant vào, I don't care. tôi không quan tâm tới I don't care if you place your implant palatal. việc là but mình it đặt has cái to be implant nó có within lệch the về khung diameter cái hay of the không, tooth. nhưng mà nó vẫn phải nằm ở trong cái bờ bao So này. then you will have Bởi better vì chances nếu như mình đặt ở trong cái bờ bao này thì mình sẽ thực hiện được một cái phục hình nó tốt hơn. And why I like to have a center Tại sao implant tôi lại is muốn because đặt cái for implant me nằm it's chính giữa easier thế này, tại vì to graft như vậy 360 thì degrees tôi dễ around ghép the implant. cái miếng mô liên kết The theo chu more vi the hơn. implant is placed palatally, Cái implant mà the nó more càng lệch difficult về it phía is khung to cái thì graft mình ghép van khăn này nó 360. càng khó. And you will tell me, why do you graft on Vậy the thì palate? vậy tại sao mình phải ghép luôn cả vào khung cái? Well, the bigger blood supply is coming from the palate. Thì bởi vì cái sự nuôi dưỡng cái mạch máu nó đến I know chính that it là từ stops in khung the khung cái. middle of the papilla, Mình không but muốn ghép một cái what mô I liên want kết. is to provide Mình nếu như mình ghép cái mô 360 liên kết nó chỉ nằm ở phía mặt ngoài và ở hai phía bên đó thì cái sự nuôi dưỡng nó sẽ không tốt bằng một For cái miếng ghép example, the kéo dài được implant tới cả placement, khung I cái will đó. never take the tissue from the palate and roll it to the buccal. Không bao giờ tôi làm cái mặt của cái khung cái ra cả, bởi vì mình sẽ tạo ra một cái khuyết hỏng
ở phía this cổ tissue cái. is Cái phần mô unsupported này by the palatal, nó and không có you được will have nâng đỡ problems bởi phần cổ 5 cái, years down the và road. sau 5 năm thì sẽ có vấn đề. So for me, Thì đối với tôi, palatal cái khẩu cái, wall volume is crucial cái thể tích của to mô improve mềm của local. khẩu cái If rất you là quan have trọng, không palatal, kém với mặt ngoài đâu. you have a big problem. Nếu như mình không có It's cái bộ either khẩu cái là in thôi composite tiêu rồi. or Photoshop. Mình chỉ có thể tái tạo được cái phần mô mềm nó bằng Photoshop So, thôi. let me share with you Thì để tôi chia sẻ cho các bạn the concept. cái concept I always place a của tôi, provisional đó là cái định nghĩa của tôi, đó restoration là sẽ on the luôn luôn tooth thực I'm hiện going to phức tạp extract. ở trên răng, theo It cái răng doesn't mà matter tôi if sẽ I nhổ. don't have a root, but this is the provisional is going to be as good as it ever going to look like. Why? Và cái phần tạm Because đó you have nó the sẽ visual complex. So the uh, tissue is going to be beautiful. nhìn It's nó going to sẽ be thật là đẹp supported đẽ, by bởi the vì provisional. nó cái phần And tạm this khi mình thực hiện ở provisional trên will be implant nó sẽ được adapted nâng to đỡ. its replacement. The provisional Cái phần tạm đó gives nó me a sẽ lot of information. nó cho tôi cung cấp I được know rất nhiều cái thông tin how thick is the tissue. về cái việc là I ở mô mềm know ở the vị đó, position ở vị of trí the đó foot. nó I có want cái to độ dày bao compensate nhiêu, how much do I have to prep. và mình phải I sửa know soạn how cái much khu như thế volume, nào, how hay thick là is the cái tissue, việc mình ghép where xương is my ghép tới đâu. finishing line. There are many Rất restorative là nhiều aspects that những cái khía cạnh của already mình mà mình có allow thể me rút ra được to từ cái understand phần better tạm my implant position. để mà hiểu được rõ cái You vị never trí lý lose tưởng của time. chúng ta như thế nào. What I do is I prep my tooth, figure out the depth, Với cái phần tạm take đó, a final impression tôi sẽ of my quyết định được cái vị trí của implant, rồi sau đó lấy dấu số and cùng, do a second CPCT, rồi thực hiện complicity. because in that second CPCT I Bởi will vì see what is trên the cái finishing complicity line. đó mình sẽ thấy And được then cái I đường will tốc decide của bộ phận on của the mình ở đâu, better diagnostic và từ đó mình quyết view định được cái where vị I trí would của like to implant. place my Tức implant. là cái răng mà thầy sắp nhổ thì And thầy then chưa có I nhổ liền đâu mà làm cái phần place tạm my trên implant cái at răng place đó, where sau I đó think thì it should be better. thầy cho bệnh And nhân transfer nhập một cái complicity that với cái phần tạm, rồi sau đó diameter mới thực hiện phẫu thuật. into my implant. What we want is to copy paste Và what is mình implant. muốn làm sao mình copy Central paste được designer cái kích thước is của the chân răng đó easiest cho qua cái phần tạm của mình trên implant. Lateral, depends the dimension of the lateral you have problems prosthetically. Canine, the only problem is the stability of the implant. Ví dụ như là thường thường khi mình thực hiện implant cho cái răng cửa bên The thì nó sẽ basic bị giới hạn bởi cái design chiều cái khoảng góc hình, còn ở cái răng nanh thì easy nó sẽ hơi khó về cái chuyện làm sao mà mình đặt and cái allow implant nó space lực for tốt, connective tissue graft on my abutment. và sau đó mình By sẽ ghép mô mềm definition, quanh copy cái vị this, trí được tấp. and I'm the one here that create a totally different atmosphere. Okay, so you can see here. Mọi người có I thể thấy take ở the đây, final impression of the tooth, ở đây extract the tooth, tôi lấy cái and dấu sâu cung technician. sau khi mà mình sửa soạn. Don't get rid of the Và diameter of the tooth. We have many techniques. ở đây You mình have to go through the khi same mà thing. cái But đơn I vị have người ta an làm việc ở trên abutment mẫu thì that has người the ta sẽ same phải characteristics in lắng diameter. nghe để mà khi mà điều chỉnh ở trên mẫu nó Finishing không có bị line mất đi cái đường kính của frame chân of răng. the tooth that was done. Then with my stent, Rồi sau đó I have cái máng designed dòng phẫu it thuật into the mà PX mình đã thiết kế implant. trên cái I mặt place my số cùng đó implant, để đặt implant. and then everything is, the depth is already, undulation is already thought in advance. Với cái máng đó nó đã quyết định cái chiều sâu và cái hướng mà tôi đặt implant rồi. 3D bond packing, and Và tôi ghép xương theo 3 chiều, ghép mô liên kết. So these Và đây là những cái step 8 bước mà khi điều trị cho bệnh nhân những ca như thế này. prep. Đầu tiên là mình sửa soạn cái phần hình tạm ở trên răng này, rồi chụp complicity lại để mà So we can quyết định plan the position lên of kế the hoạch implant cho based vị trí của on the implant housing of the dựa bone, theo and cái then phần hình tạm và pharmaceutical cái stent, xương xung that quanh, is và mình thiết the kế một cái máng planning nhân phẫu that thuật we theo have cái now. vị trí đó. Then Sau đó I have, when I'm ready, I have to extract the sau tooth. khi mình đã có đã chuẩn bị xong rồi thì mình sẽ nhổ răng sang chấn tối thiểu cho bệnh nhân. Can I have a blackboard? Paint. Cho tôi xin cái bảng đen hay là một cái pointer được không? No problem. Không có đây cũng sai đâu. Maybe afterwards we can find the board.
Nhưng mà So chắc there are two ways sau buổi chương I trình thì am at the Hiệp với các bạn nha. university, Rồi and sau khi I mình cấp learned capacity the rồi same thì than you. If you want to extract the nếu như tooth, mọi người muốn dùng một the răng best way thì cái cách tốt nhất is to cut your tooth. đó là mình So phải you chia can cắt. cut the tooth Nếu như mình không chia được, vertically or medially. mọi người chia theo ngoài trong hay gần xa đều The được. idea here is you cannot touch the Nhưng mà bone ý crust. tưởng đó là mình không bao giờ At the university, I was đè taught vào cái vùng mào xương. when I was a student Ngày xưa to khi place còn an là instrument between the bone crust and the root. khi còn là sinh viên á, thì thầy của tôi dạy For tôi là mình phải implant đặt placement is đặt cái nạy đó ở no giữa no. cái chân răng và cái vùng mào xương No còn way. lại. Nhưng mà bây giờ thì Why? no Because không you có làm vậy find nữa nha. the Bởi vì bone crust. như You vậy thì are mình sẽ creating an injury. nếu như mình làm giãn, mình đặt cái nạy ở ngay cái vùng mào xương ổ thì mình có thể mình làm giãn hoặc là tạo ra So the một way cái that khớp I mào cut the xương nằm. tooth is always Thì cái cách mà tôi according what? thực hiện khi mà chia chân thì tôi sẽ thường chia theo cái chiều ngoài Then I trong rest on the adjacent teeth và tôi sẽ against tựa vào cái the chân middle răng of the kế tooth. bên. Why buccal inguinal? Because if I cut Tại sao tôi lại cắt the ở chiều ngoài trong? socket preservation, Tại vì which you can do on a type 1, no problem. khi mà mình cắt như vậy á, thì You cut horizontal, and if you push towards the middle, and the tooth is ankylosed to the buccal plate. nếu như mà mình chia theo cái chiều ngoài trong á, thì mình còn tựa qua hai cái răng kế bên mình I nhổ see được. Chứ many nếu như mà lenses. chia theo cái chiều gần xa mình tách ra thì And every nếu mà mình time nhổ mà nó I không có thuận see lợi thì còn có vách the xương mặt tooth ngoài duy nhất đó mình chỉ có thể that tựa vào has cái had mào xương còn lại đó root mà canal mình nảy for ra at thôi. least 25 years. These teeth, there is nothing in the literature that shows that, but normally those teeth are ankylosed with the buccal Thì plate. tôi nghĩ là ở đây cũng có rất là nhiều Those những ca are sĩ, dangerous các bạn đồng nghiệp teeth. gặp những cái ca mà rất là khó khăn khi mà So phải nhổ những you cái răng always đã cut điều trị nội the nha lâu buccal ngày rồi. inguinal because you have less chances to break that buccal plate. Và nếu như There mình are chia many cái little chân răng theo cái chiều ngoài trong á, thì mình So sẽ you have a ít cái central rủi ro incisor bởi that vì has mất cái vách had xương mặt ngoài hơn. root canal for the last 20 or 30 years, and you think that this tooth is ankylosed, what you can do is some orthodontics, some trauma, like a week, 2 weeks before. So Thì the periodontal ligament nếu như mà đối với những cái răng mà mình thấy nó will kích be nó enlarged cắn khớp, and will nó irritate the cứng khớp tooth. nhiều quá rồi và nhổ mà There khó are thì many mọi người có tricks thể that cân can nhắc be done. là mình tạo một So, cái chấn thương khớp cắn ở đó 1-2 tuần trước Let khi me mà mình go nhổ through để mà nó all these giãn case, cái khoảng and chân then nhà chung we'll ra go rồi for mình nhổ. for a coffee break, okay? Thì nó có rất là nhiều những cái trick khác nhau. Thì để mình xong cái phần này So rồi mình once sẽ you have extracted the nghỉ giải lao một tooth, chút and ha. as you will see it, Thì sau khi mình nhổ răng rồi I will have my thì surgical stand to place my mình implant, sẽ thực hiện đặt implant với cái máng hướng dẫn phẫu thuật. and what I want is that I want to Mục tiêu của mình reach đó not là làm 35, sao I want to reach 70 Newton. mục tiêu của mình đó là mình phải đạt được cái độ của ban đầu của implant không chỉ là 35 cm mà mình phải đạt được How do we 70. do that? Làm For sao me, mình novel đạt active đối với is tôi thì novel addictive. Nobel It's an Active easy khi mà implant tôi dùng nó thì with tôi gọi nó là Nobel Addictive So vì you nó cannot rất là gây use nghiện. parallel implants. Ý là Too hard. với cái implant Nobel Active thì So dễ đạt if được you tới ever cái độ use của any ban đầu rất other là cao. system, please always use the most self-tapping Đối với implant những you cái have hệ thống on implant đó, your- mọi người dùng hệ thống khác á, thì hãy lựa chọn những cái hệ thống For mà me, nó this is có cái khả novel. năng I tự use tạo ren, novel có for khả năng about cắt. 25 Thì đối với years. tôi đã sử dụng As a Nobel global quen rồi. speaker, cũng là and một since speaker Novel của Active Nobel came nữa. to the market, I Thì went to Novel Active. ngày xưa khi mà Nobel tới So, và tôi xài những cái implant trick đầu tiên thì tôi xài tới bây giờ. on the stability of the implant is we never bypass on our osteotomy the diameter of the tip of the implant. Để mà đạt được cái độ So của ban đầu tốt á, you need to mình know phải để ý tới cái which đường is kính the phía chóp diameter của implant. of Mình phải biết the được 3.5 on a Novel Active. You can go ví dụ như là Nobel Active có cái phần chóp to là the catalog 3.5 á, thì mình and phải the diameter để mà tìm hiểu thì of mọi người cứ Novel đọc lại cái Active is catalog thôi, 2.6. coi thử coi So I put cái the chóp level của of Nobel Active 2.0. mà nó là 3.5 3.6 á, thì khi And mình then sẽ xài on 3.0 Novel we thôi. have a bird that goes from 2.4 to
2.8. Vậy thì mình sẽ đi qua những cái bước là sửa soạn And I will go 2.4, halfway. 2.8 là mình đã So đưa what được I rồi đó. want is Thì to tiếp theo đó the là implant tôi sẽ to lấy let cái me implant, know to engage tôi gài pretty vào much where it should go. If I để place mà tạo cái rang trước. 3.5, I use 1.5 curve. Thì cái mũi And then my 3.5 sau implant cùng thì goes tôi first. đi This is một the nửa only mũi way thôi. you have a chance to have a primary Như stability. vậy thì mình sẽ dễ đạt được cái độ thuận ban đầu cao hơn. Tức là So if đây I có thể là place mình sẽ sửa soạn dưới 3.5, số focal cho field cái vùng chóp đó để is ý cái đường kính 3.2. của cái implant ở vùng chóp là bao nhiêu, và mình phải sửa So soạn if dưới it's số ở vùng đó. 80, if I have a patient that she's 80 years old, Đã có những bệnh I nhân mà will place maybe mới gặp tôi 80 tuổi rồi 2 nhưng mà millimeter. I will widen a little bit. tôi chỉ khoan sửa soạn cái mũi 2 ly thôi. With little burst, and the implant is the one that will Và rồi create sau đó the stability. mình dùng cái So let me share kính with của you the implant timings, tặng okay? vào để So mà it's clear in your đảm bảo được cái mind. độ thuận ban đầu. And the idea is that Thì you cái ý tưởng của mình đó là always try to copy the tooth luôn luôn cố gắng làm sao copy được cái kích thước của cái răng mà mình placing a dùng provisional restoration. thông qua cái phần tạo. So we place a provisional restoration, Là khi we thực hiện do phần all tạo the nè, treatment rồi planning, mình thực hiện theo những cái bước điều trị mà mình đã lên kế hoạch trước. all the DTX on the software. We will have our Mình stent, thiết kế trên and phần then we mềm make nè, the những extraction cái máy hình phẫu without thuật, touching the bone. rồi mình chọn ra We sang will chấn tối have thiểu. Mình the bone and the site cleaned. làm We sau khi mình nhổ răng xong thì mình làm do the sạch, osteotomy. rồi It mình should be sửa soạn under cái lỗ đặt on implant. the same diameter Mình khoan sửa that soạn the dưới số, tip of the implant đặc will biệt là go. khoan sửa soạn dưới số so với đường kính ở Then vùng chóp. we place Rồi the sau bone đó backing mình sẽ before nhồi placing xương the vào implant. trước khi mình đặt implant. Please Mọi người watch out. để ý, Only if you are guided. là phải thực hiện If với you bác are hướng dẫn planning phẫu to thuật. place the bone Nếu mọi người before the implant định and you ghép don't have a guide, trước khi mà mình đặt implant, trước khi mình đặt implant vào thì you're gonna die. Right? thảm Because họa the luôn. implant Và is tại gonna sao vậy? go Tại vì towards the implant nó least không thể retentive area đi and theo you break the đúng plate. cái vùng mà mình The đã only way khoan sửa soạn từ trước nếu không dùng mạng. to succeed Cái cách duy nhất để mình có thể placing the bone thành before the công implant is because nếu you are như guiding ghép your xương trước khi mình đặt implant implant vào with yourself. là phải qua máy hướng dẫn phẫu So thuật. watch out. Để ý nha, So if we are guiding our implant, I do sau my khi bone mình đặt packing, implant vào với máy hướng dẫn phẫu thuật rồi I pray, thì and then I place my implant. đó mình sẽ Of course, we mình ghép xương nè, retrieve mình đặt implant vào nè, the rồi bone, and we place our implant. I want to reach 70. mình mong muốn là đạt được cái độ thuận Really phải easy 70 with Newton novel cm. active. There is Cũng dễ thôi nothing on the với literature that shows novel that active. it create necrosis. If we would have, I would have been desperate long time ago. Thì thực ra là So với there cái is lực no độ problem 70 on Newton that. cm mà mình dùng Then novel we active thì place tôi nghĩ your là cũng không có abutment, tạo ra which is cái a replica vùng of the hoại tử xương đâu. provisional Nếu như mà thật sự that là you nó have hoại tử done. xương nhiều như vậy You chắc will là line the tôi gặp provisional nhiều on vấn the đề lắm. provisional abutment. Rồi sau And đó at mình the sẽ end đặt of the abutment procedure, vào, you put rồi your mình connective tuberosity ướm cái connective phần hình tissue. tạng vào, để cái phần hình tạng, và rồi sau đó bước cuối cùng là mình sẽ gấp polycate So, trước khi mà mình cắt phần hình Trying to tạng. have an idea where is the implant, Cho nên là where is the margin. mọi người hãy để ý The focus on the margin tập will trung allow vào cái you đường to hoàn know tất how deep the ở quanh implant is. cái răng trước khi mà mình nhổ. Know that Thì mình biết if là you don't do a provisional restoration, you will lose in normal situation 1 millimeter recession, 2 millimeter collapse as a minimum. nếu như mình không có phần hình tạng thì cái bộ So em nó Steve ít nhất Chu là nó came sẽ up bị with this viêm idea. đi The 1 problem đến 2 is mm. it's a prosthodontic. It doesn't do connective tissue graft, but it's a great idea to try to copy. Thì đây là một cái cách But the khá là idea thú here vị để is mình to copy create được something cái that is dây concave xi nướu cho in phần hình order tạng to để allow oxy the bình xung. surgeon to provide the connective tissue. The thing is that Cái vấn coming đề đó back là to conventional dentistry, cái if cách you're going to mình place làm a hồi xưa crown, á, mình you sẽ need to know how deep your margin is going to be. trước khi mà mình sửa Because soạn răng thì sometimes mình you phải have định the cái normal vị trí crest, của which cái is đường 2 hoàn tất nó nằm ở millimeters đâu. from the epingemal margin Thông to thường the thì bone. từ cái đường
đường viền nữa là nó cho tới cái màu xương thì đó đó khoảng 3 mm, hay là có những cái trường hợp cái khoảng cách này nó sẽ thay đổi, và quan trọng là mình phải biết được là cái màu xương nó nằm ở vị trí nào trong cái tương quan với đường viền khung hình để mà ở từng cái trường hợp mình sẽ đặt cái đường hoạt tích ở cái vị trí phù hợp. into your implants. And let me jump on this. You need to have an idea Mọi người cần phải how deep the implant should be. có một cái ý niệm về vị trí cái độ sâu của implant nằm ở đâu, What is the type of internal connection of your implant? và cái implant của mình dùng cái dạng kết nối trong nào. It's an external implant. Nếu như là những cái implant mà kết nối ngoài thì If I have an implant that is external hex, I will never place my implant không bao giờ below tôi đặt the vocal bone. implant đó ở dưới màu xương cả, bởi vì Connection that has a cái lot dạng kết of nối ngoài đó cellular inflammation, nó sẽ infection of the surrounding bone. dễ gây Today viêm we nhiễm are ở quanh cái using platform của implant. tight connections. Bởi vì hiện nay thì tôi dùng cái tie connection by của using conmores, hay là những cái thiết kế long cột mọt connections. với cái chiều sâu vùng kết nối nó sâu hơn, cái góc kết less nối and nó less 8 độ. bacteria because we know that the more Bởi vì mình our biết là connection is a tight fit cái connection, kết nối has của less mình mà nó bacteria, càng khít sát á, less thì inflammatory càng ít cells, cái and better bone response. càng ít khả năng vi khuẩn nó xâm nhập vào cái viêm nhiễm. So the scallop, Cái sự the ổn higher the định scallop, đường viền nướu á, cái đường viền nướu mà nó normally the higher the cao bone, the thì flatter the thường nó scallop, sẽ tương ứng với cái vị trí đường viền xương nó cũng sẽ cao. the closer the bone. Okay? So scallops tells you already the difficulty. Thì mình thấy đường viền nướu một uống lượng là mình biết nó khó rồi. If you are a Nobel Biocare user, Nếu như mọi người sử dụng implant they Nobel have Biocare DTX thì here, no? In Vietnam. Do they have DTX implant studio? Okay. If you have DTS implant studio, you should know that if you have trên cái a phần high mềm scallop DTX của case, Nobel á, thì and you want to do a guided surgery, you have a problem. khi mà thiết kế máy có cho những cái trường hợp mà đường nướu như thế này thì nó sẽ hơi khó khăn đó, Which is bởi 10 vì millimeters. So if you have a high scallop and you want to make it the depth that you want, you will have problems. bởi vì khi mà cái đường viền nướu nó quá cao như vậy á, So, mình đặt cái implant vào nó sẽ khó đạt not tới, all khó thiết the, kế được một mạng phù hợp với lại cái chiều sâu của are implant easy mà mình đặt. to plant. Thì đầu tiên ví dụ là những cái ca mà nó đơn giản đi, A normal scallop is 4.5. nếu mà đường viền nướu uống lượng mà gọi là trung bình á, thì từ cái gai nướu tới zenith là đâu đó khoảng 1.5 mm, đó là sẽ là bình thường. Everything that is above 4.5, Nếu cao you hơn have a 1.5 problem. thì mình sẽ You cannot gặp place khó. the ideal depth. So you will see how we manage to get around. Okay? Tôi sẽ giới thiệu cho mọi người cách làm sao mình có thể bù trừ được. One digital and then one custom made in order to place the ideal depth because the scallop is too high and the software doesn't allow you Thì to do khi it. mà cái đường viền nướu nó cao quá thì ở trên cái phần mềm nó không có cho phép mình đặt cái implant sâu theo cái đường viền nướu như vậy á, thì computer guided guides is the ring. The ring is always the problem. cái phần sleeve, cái ring này á, cái phần mà hướng dẫn cho mũi khoan của mình, cái phần mà nó sẽ dán vào cái máy hướng dẫn phẫu thuật, đó là cái vấn đề. Ví dụ như ở đây á, thực ra cái đường viền nướu sau khi mà mình nhổ răng xong mình biết là nó sẽ tiêu tới cái vị trí 1.5 trên kia, và cái khoảng cách tối đa từ cái ring đó cho tới từ cái sleeve đó cho tới cái platform implant tối đa là 6 mm thôi, nhưng mà mình cần phải đặt sâu hơn thì nhưng mà có thể ở đây nếu như mà mình cần đặt implant sâu hơn thì cái sleeve của mình nó vị trí này nó phải chạm vào cái phần chân răng rồi, cho nên là mình sẽ cần hai cái máng. Một cái là cái máng thiết kế trên cái dấu scan của mẫu hàm ban đầu, và một cái dấu một cái máng được thiết
This trên case, cái and show you mẫu how we hàm. heard it. This was a normal scalpel. Đây là cái trường hợp mà đường viền nếu ống lượng nó bình thường. About 3, 4.5 millimeter, tip of the papilla. Tính từ cái gai nướu lên tới zenith đâu đó dưới 4.5 mm. Tissue, Mô hàm thì dày dặn. ideal scallop, everything we might have, we think of is ideal. So Thì tất cả những yếu tố này đều lý tưởng rồi, 1 thì to 2 millimeters khi đó below cái our platform chest. implant của mình nó sẽ nằm đâu đó từ So 1 the cho tới reference 20 here m is dưới the mao xương. reference of my transplant. Thì cái mao has xương been đó sẽ là cái điểm tham chiếu detected on my cho cái đường hô tóc của mình. CBCT. We do what is called the smart fusion. Before we do the smart fusion, which means cutting the abutment. We do some silicone matrices to copy the abutment part. Thì ở trên cái mẫu hàm sau khi mà mình mài cùi thì mình sẽ làm một cái dấu silicone. How much you can do? You can see, you can plan how deep is the implant. Ở trên phần mềm đây mình đang thiết kế cái vị trí của implant. The local bone, which is 1 millimeter. Mình thấy được cái chiều dài của xương đâu đó khoảng 1 So mm. we can modify. Thì I'd like to show you qua những the cái thông tin đó tolerance mình that sẽ my thiết kế cái máy technician ghi phẫu thuật. has, and what we use. We use replace implant mounts. We don't use active mounts. Mình sẽ So the dùng những problem cái is implant that mount, cái phần mà they kết nối với don't implant dummy. engage. They don't engage the ring, so you have a lot of variation. So we use Cái, replace implant mounts. So we Tôi bây giờ have tôi sẽ không contact dùng with cái the ring. implant mount của active, tại vì nó có đường kính nhỏ hơn thì nó sẽ không có vừa với lại cái phần sleeve đó và nó sẽ lúc lắc nhiều. This implant mount is touching the interproximal bone. So what we have done, we have modified reverse. Nhưng mà nếu mà dùng cái mount của CC thì nó lại to quá, nó chạm vào cái vùng xương ở phía bên dưới, cho nên là tôi điều chỉnh lại để mà vẫn giữ được cái phần sleeve phía bên trên và nhưng mà vẫn không có bị chạm vào cái vùng xương bên dưới. Và mình sẽ đặt cái implant dummy đó vào mô hàm như là cái kế hoạch mà mình sẽ đặt trên miệng bệnh nhân. And I have normal ones, modified ones, and we'll show you how we do it clinical. Trên cái bộ kit đó nó có những cái bộ những cái bộ phang tương ứng. Thì ở đây là mình đang thực hiện cái đặt cái implant dummy vào cái mẫu hàm để mà tiến tới thực hiện cái máy hướng dẫn phẫu thuật thực sự ở trên miệng này. You can see we never want to lose the diameter of the root. So we make something divergent. Thì ở đây mình nhổ răng và khoan sửa soạn ở trên mẫu hàm. Và chú ý mình không có để ảnh hưởng tới cái đường hô tóc. In order to provide me what I'm asking. I'm using a replace. Ở đây mình Which engage dùng cái mount của replace. Ring. It doesn't go all the way down. Mình thấy là mình lồng vào thì nó sẽ Touching the interproximal bone. chưa có đi xuống hết được cái sleeve này bởi vì nó bị chạm xương ở vùng xung quanh này. So that means we have to modify. Thì đó nghĩa là mình sẽ phải sửa soạn lại, mình sẽ phải điều chỉnh lại cái mount này In a way, theo cái cách if we want the both works. làm sao mà nó không có còn chạm This xương way nữa thì we mới will lồng be vào able được. to place the depth that they have planted. Thì đó sau khi mà mình sửa soạn thì mình có thấy mình đặt được cái implant theo đúng cái chiều sâu mình mong muốn. What you want is to do the osteotomy and the implant placement in the same way, guided. You want to perfectly Ở guide. đây mình đặt cái implant dummy vào theo cái chiều sâu mình mong muốn đó. And usually use epoxy resin models to place our implant. Now the depth has been placed exactly where I want. Sau khi mà mình đặt được cái implant theo đúng cái độ sâu rồi thì Marks, mình sẽ đánh so we dấu are ready để mà to use the abutment the day of the surgery. thiết kế trước cái abutment. You can see I'm going to place a 5 millimeter diameter. Mình có thấy mình lên kế hoạch đặt implant có cái đường kính là 5 mm thì tương ứng với cái đường kính chóp là 3.6. Chart here. Mọi người nếu như mà quên lướt coi ở trên catalog 5 is 3.6, 4.3, 3.2,
3.5 is 2.6, 3.0 is 195. That means the wider abutment, the wider và nó sẽ curve is 2 tương millimeters. ứng với cái mũi khoan song Be thùng cautious mà mình khoan sửa soạn. how you drill based on the type of implants you're looking for. And then you need to look at your box and then Đó, mình figure coi thử out trong cái which bộ are kit the của problems. Cái, You're missing 2.6 mình thấy là nó thiếu drill cái, guide and you're missing 3.2 drill guide. mình thiếu nó thiếu cái So mũi you have to hướng go dẫn bigger 2.6 và 3.2. and you need to know what you are doing in order to overcome those problems. So let's go to the Thì những cái khó khăn như vậy mình phải hiểu được cái hệ thống mà mình đang sử dụng nó có cái đặc điểm như thế nào để mà lường trước và có những cái chuẩn bị trước. quick bite, so it will allow me to place my Ở đây là một cái dấu silicone tôi lấy nhanh để mà lát nữa mình có thể đặt cái phần tạm về đúng vị trí ban đầu. The beauty is that flapless, okay, very important. The beauty is that the provisional already supports the soft tissue. Khi mà mình thực hiện không lật vạt The thì soft tissue knows cái already phần hình tạm của mình nó sẽ nâng đỡ cho cái mô mềm còn lại. Cái mô mềm nó sẽ biết là nó nên nằm ở vị trí nào. Cái phần hình nó rất là quan Usually trọng. we extract teeth with tooth extractors. We use the easy extract from Atitan or the Benex from Messinger. Thì những cái dụng They are cụ khi mà expensive, tôi but they are worth it. nhổ thì có thể là từ Messinger, những cái dụng cụ nó khá là đắt tiền nhưng mà nó đáng tiền. 90% of the dentists go too fast. You have to go slowly and wait. Thường á là mọi người khi mà sử dụng những cái dụng cụ này thì mọi người làm nhanh quá. Many dentists ask me, I need to see the bone. Thì The anatomy nhiều of nha the sĩ bone nói với is tôi in the là root. You can see mình thực hiện phẫu where thuật thì the mình phải root. thấy I xương like chứ. to remove all the Tôi sau khi mà nhổ răng tôi sẽ granuloma muốn with laser. làm sạch hết cái phần mô hạt ở Make đây. sure it takes me longer to clean the socket than placing the implant. Và tôi đệm cái I do mấy my cái phẫu thuật vào osteotomy. cho nó vững I'm và placing bắt a đầu phần sửa 5, soạn. so I'll go over a 2 millimeter Thì diameter. tôi sẽ đi qua những cái mũi là từ 2, 2.4, 2.8, 2.4, 2.8, 3.2, 3.4, just half or less, 3.2 và just một to nửa allow the mũi engagement. 3.4 Only để mà reverse. vừa vặn So be careful cho cái how phần much chóp you lại có thể vặn expand vào. your osteotomy. Then I take everything out and I place my bone before placing the implant. Trước khi mà vặn implant vào tôi sẽ ghép xương. I always use Cryos with collagen and I mix it with antibiotics. Thì cái xương mà tôi ghép tôi sẽ trộn So với lại I thuốc kháng sinh. place a little bit of my antibiotics there and I redrill Rồi sau đó tôi my khoan sửa soạn the lại last burn, với cái mũi the song chamber cung that I use without water, I redrill và and không place có tưới my nước. Rồi sau 5 đó millimeter vặn implant 5mm is vào. more than 8 years. So it has to stop and then I place exactly the position with the silicone. Make Sau sure đó it's all tôi what sẽ you want. vặn vào với cái vị trí Crazy X things. theo đúng những cái dấu silicone mà tôi đã chuẩn bị trước. Here we were able to now unpacking. I condensed Ở đây hard. tôi đang nén cái phần In xương ghép order to lại. condense my material, I use gases. These gases will condense Tôi my dùng cái miếng materials. gạt và một số những We cái have dụng been cụ mà doing this đè for cái the phần xương last xuống. 20 years. So you can condense. Many people told you, no, don't condense. Có nhiều tác giả thì nói Condense tôi là it with amalgam không có pliers. nên nén xương quá chặt, And nhưng we mà tôi thấy line the tào lao thôi. position. Tôi nghĩ The là tissue nén will thì tốt hơn. collapse horizontally and vertically. Thì sau khi And we gắn line ở the bên mình vào provisional và cái phần position. tạm mình đệm vào thì cái mô mềm nó sẽ không có bị Check sụp. the line. Excuse me. We check occlusion. If you have 70, tra for lại cái khớp me, cắn. it's not a problem as far as occlusion. Yes, let me finish this and we do.
So then I reline, I take everything out and place provisional. Sau khi đệm rồi thì uh, tôi chuyển về lab để mà hoàn tất and then create the space. và You will see I'm the tạo one that khoảng. is creating the space Mọi based người on thấy the là tôi amount of sẽ tissue I want to grab tạo cái on the biến side. dạng khung hình này tùy theo And cái polish. vùng mô của mình ở trên miệng, cái This is vùng mô mềm là như thế composite. nào. You can use whatever you Thì want. khi mà mình thực hiện cái khung hình tạo bằng nhựa hay composite thì mình có thể điều chỉnh rất là dễ dàng. Whatever you want. Dĩ nhiên mọi người cũng có thể Usually dùng the zirconia connective nếu như tissue mà today mọi is người taking muốn tùy hết. before doing the suture. Thì đây là cái miếng Why? mô liên kết mà I mình take lấy the ra connective tissue before because the patient is fresh. và and tôi open sẽ the mouth really well. lấy cái And phần I can mô này take trước the khi connective tissue from the velocity. thực hiện phẫu thuật implant. Tôi thực Velocity hiện is lấy cái mô liên kết ở cái vùng khung cái này ở cái giai đoạn đầu của phẫu thuật, bởi vì lúc đó là bệnh nhân còn có thể há miệng được lớn, há miệng được tốt để mà lấy được. I do the trouser, I have a block, I cut in the middle, Sau đó là tôi sẽ one leg, chia cái second miếng leg, mô của nó ra and làm goes đôi around my abdomen. và chia tiếp cái phần chân nó ra Then I dài have hơn three để ways mà có of thể creating ôm space. xung quanh One is vị to trí make a little cut ghép. horizontally on top of my Mình sẽ contrast lật and một cái also đường hầm around my teeth. ở So quanh the vị trí tissue mình cấy can ghép be và hai cái răng lân arranged a cận little bit horizontally. theo cái chiều ngang. Then usually my tissue is already dipped into Và sau đó whatever mình sẽ nhúng vào any biological agent with HA, saline hay là những cái vật liệu sinh học or, như là uh, HA hay là amelogenin. endogen. But the idea here is, Nhưng mà cái ý you tưởng see, đó là I cannot see the soft tissue. The soft tissue has to disappear. cái khung hình tạo của mình nó phải đè được hoàn toàn cái khung hình tạo. Nếu như mà cái miếng mô liên kết này nó lủng ở vị trí nào thì vị trí đó nó sẽ bị hoại tử. Cho nên là Because it's taking already the tôi shape phải of my điều chỉnh abdomen. lại cái khung hình tạm và ướm lại xem coi là nó còn bị lồi nó không. You can see it's Và có sticking thể out thấy too much. I nó don't hơi like it. lòi ra đó, Usually I tôi không take thích, it out tôi and nhét xuống. remove more space on my abdomen. Once I like it, Thì để mà đè được thì tôi sẽ điều chỉnh cái khung hình tạm của tôi nó có cái biến dạng nó lõm hơn một chút. And then what I do is a little simple exclusion. Rồi mình điều chỉnh khớp cắn đơn giản thôi, đây là cái miếng sim stop. I just get rid of the cement. You can do screw it in. Đây phục hình tạm thì tôi gắn You xi can măng. avoid also Mọi người doing muốn abdomen. vặn muốn thực hiện mắc vết cũng được, không It's sao more cả. difficult to do the connective tissue when it's something screw written. Nhưng mà để mà ghép mô Because liên kết it has to khi mà bypass the proximal contact. vặn khi mà dùng on the cái flap around my implant and suture. phục hình mắc vết thì nó sẽ hơi khác hơn. Really easy. And then you bring the soft Cái tissue mũi này của over tôi nó chỉ to là the đâm từ phía mặt ngoài vào cái phần mô liên kết và bypass và đi qua cái tiếp xúc đi vào cái phía bên ngoài và khâu đóng lại để mà cố định cái miếng mô liên kết nó vào cái màng bên ngoài. Rồi sau khi tôi thực hiện xong thì Community để mà double check lại coi vị trí của implant hay là cái mức tôi nén xương ghép nó có tốt hay chưa. Đây là trước bắt đầu và trước khi điều trị và sau mấy ngày làm trước. Mình thấy còn chạy ở đó. Sau 3 tháng thì mình biết là cái mô ghép nó sẽ hơi sụp vào một chút. Cho nên là mình biết là khi mình tháo cái phần tạo ra để mà lấy dấu sau cùng thì như vậy nó sắp xuống ngay, cho nên là mình thực hiện cái phần sau cùng nó càng nhanh càng tốt. Nếu như mà mọi người không ghép mô liên kết thì không thể nào mình thực hiện được cái thiết kế của cái biến dạng như thế này. Và nhớ là mình sẽ phải nẹp những cái răng thật lại với nhau. Sau nhiều năm theo dõi, nghĩa là sau 5 năm và 8 năm. Mọi người thấy cái răng 22 nó đã đang trồi xuống rồi đó. Đó là cái phần đầu. Buổi sáng ngày hôm nay, tiếp theo mình sẽ
Về tới situation, cái phần different complexity, chẩn we đoán have xác seen định type gọi 1, cho phần mổ mềm. simple, Đó là easy, những cái and from now on, until launch, we'll see cái difficult liệt răng cases. là loại nào 1, 2, 3 để mà có những cái cách tiếp cận khác nhau. Sau So phần thank you, check we break, have xin cảm ơn mọi người. half an hour. Mình sẽ check break cùng với là Trường chúng ta sẽ nghỉ ra trong khoảng 15 phút và chúng ta sẽ quay trở lại vào trường chính lúc 11 giờ để chương trình tiếp tục. Quý vận động viên chúng ta để lại tai nghe tại cái hộp